hoạt động ngày một chuyên nghiệp và hiệu quả. Tính đến tháng 8 năm 2021, toàn thị trường có 28 thành viên kinh doanh, 5 thành viên môi giới phân bố khắp cả nước. Chia sẻ về hoạt động bảo hiểm giá hàng hóa, đặc biệt là sản phẩm cà phê tại Việt Nam, ông Đỗ Hà Nam, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Intimex, doanh nghiệp xuất khẩu cà phê lớn nhất Việt Nam, chiếm hơn 40%. Hàng hóa nó đảm bảo cho giảm tối đa cái rủi ro. Với tâm huyết và tầm nhìn chiến lược của các cổ đông sáng lập giàu kinh nghiệm, MXV sẽ tiến xa hơn nữa để trở thành một trong những sở giao dịch hàng hóa lớn nhất khu vực Đông Nam Á. Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam, minh bạch, chuyên nghiệp, hiệu quả. Việt Nam sau những thập niên mở cửa thị trường đã phát triển mạnh mẽ, trở thành một trong những nền kinh tế trọng điểm của khu vực châu Á. Song song với sự phát triển của nền kinh tế trong nước, việc tham gia vào các thỏa thuận hợp tác thương mại đa phương và song phương đã không chỉ nâng cao vị thế của Việt Nam trên thế giới, mà còn là cánh cửa mở rộng cho hoạt động giao thương thời đại mới. Được thành lập từ năm 2010, Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam MXV là đơn vị tổ chức thị trường giao dịch hàng hóa tập trung có quy mô cấp quốc gia duy nhất hiện nay tại Việt Nam. Trả lời phỏng vấn của Đài truyền hình Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Công Thương ông Đỗ Thắng Hải cho biết. Và giao dịch hàng hóa thông qua những sở giao dịch hàng hóa đó là xu thế tất yếu trên thế giới, và ngay ở Việt Nam thì chúng tôi nghĩ rằng chúng ta phải làm rất thận trọng, nhưng mà chắc chắn đây là những cái xu thế mà trong thời gian tới còn có cái sự phát triển. MXV cung cấp đầy đủ các công cụ giao dịch một cách minh bạch, chuyên nghiệp, hiệu quả, đảm bảo quyền và lợi ích của các bên tham gia. Đối với quy mô thị trường giao dịch hàng hóa nói chung, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Chí Long, Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả, Bộ Tài chính. Cái quy mô của cái giao dịch hàng hóa thì rất là lớn. Trên thế giới thì hiện nay thì có vào khoảng trên 100 nước tham gia, và với khối lượng giao dịch lớn, có nghĩa là bằng đa chiều và thực hiện khi vừa mua và bán có thể hành vi được. Với một cái khối lượng giao dịch cực kỳ lớn như vậy thì không một nhà đầu tư nào có thể dẫn dắt nó và có thể thao túng được thị trường. Trong suốt quá trình hoạt động, MXV luôn làm việc tích cực với các đối tác và tổ chức quốc tế, liên tục cập nhật và bổ sung niêm yết nhiều sản phẩm, đem đến cơ hội đầu tư cho hàng trăm ngàn khách hàng khắp cả nước, thực hiện sứ mệnh là bệ phóng cho thị trường giao dịch hàng hóa phái sinh tại Việt Nam. Hiện tại, MXV đang liên thông với hầu hết các sở giao dịch hàng hóa lớn trên thế giới như Sở Giao dịch Kim loại London, London Metal Exchange, LME, Sở Giao dịch Hàng hóa Chicago, CME Group, Sở Giao dịch Liên lục địa ICE, Sở Giao dịch Hàng hóa Osaka Exchange OSE, Sở Giao dịch Hàng hóa Singapore SCX, Sở Giao dịch Phái sinh Bursa Malaysia Derivatives. Đầu tháng 6 năm 2021, MXV đưa thêm sản phẩm mới, đó là giao dịch chênh lệch giá spread với đặc tính ít rủi ro và ký quỹ thấp, đóng vai trò quan trọng trong cả hoạt động bảo hiểm giá và đầu cơ. Tháng 7 năm 2021, MXV chính thức liên thông với Sở Giao dịch Kim loại lớn nhất thế giới London Metal Exchange LME, mở ra một chương mới cho thị trường giao dịch hàng hóa nói chung và giao dịch kim loại nói riêng tại Việt Nam. Đến hiện tại, MXV đã niêm yết giao dịch 35 sản phẩm thuộc 4 nhóm ngành hàng: nông sản, nguyên liệu công nghiệp, kim loại và năng lượng. Khối lượng giao dịch 6 tháng đầu năm 2021 tăng gần 90% so với cùng kỳ năm 2020. MXV liên tục tổ chức các khóa đào tạo nghiệp vụ bài bản và chuyên biệt, được giảng dạy bởi các chuyên gia hàng đầu trong nước và quốc tế, nhằm cung cấp nguồn nhân lực chất lượng, phục vụ cho hoạt động của thị trường giao dịch hàng hóa còn tương đối mới mẻ. Sẽ lựa chọn một số câu hỏi để gửi đến các quý vị diễn giả trong phần hỏi đáp ở cuối chương trình. Before starting the webinar, LME covers the key to success in trading and hedging. Please move to a quiet place. Keep your connection stable and do not turn on the micro during the webinar. And if you have any question, please leave a messages on the chat. We will select a number of questions and send to the speaker in the Q&A section at the end of the program. Thank you.
Kính thưa quý vị, suốt chiều dài lịch sử nhân loại thì kim loại đồng luôn giữ một vai trò then chốt trong những bước tiến văn minh quan trọng nhất. Và ngày nay thì đồng được sử dụng rộng rãi trong mọi ngành công nghiệp, xây dựng cũng như sản xuất, và đặc biệt là trong xu hướng chuyển dịch năng lượng xanh toàn cầu như cắt giảm khí thải carbon và sử dụng các loại xe thân thiện với môi trường như xe máy hoặc là xe ô tô chạy bằng điện. Thì kim loại đồng thì càng khẳng định một vai trò vô cùng quan trọng. Điều đó đồng nghĩa với những diễn biến về giá đồng sẽ là một chỉ báo cực kỳ đáng tin cậy về những xu hướng của nền kinh tế toàn cầu. Và đối với thị trường hàng hóa thì giá cả có khả năng biến động vô cùng lớn và sẽ có rất nhiều yếu tố để ảnh hưởng đến giá của hàng hóa. Và mỗi hàng hóa thì sẽ lại được điều chỉnh bởi một cái quy tắc riêng. Chính vì vậy mà với mục tiêu tạo cơ hội cho tất cả các nhà đầu tư và doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam tiếp cận với sản phẩm kim loại đồng được niêm yết trên Sở Giao dịch Kim loại London LME, thì từ đó sẽ đưa ra những cái phân tích về cơ hội cũng như cơ hội đầu tư cũng như cách thức phòng vệ trong giao dịch kim loại đồng. Thì hôm nay Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam kết hợp với Sở Giao dịch Kim loại London tổ chức hội thảo trực tuyến với chủ đề Kim loại đồng LME, chìa khóa thành công trong đầu tư và phòng vệ. Copper has played important roles throughout human civilization for thousands of years, and copper has also widely used in all niches of industry, construction, and manufacturing, especially in the trend of reducing emission, growing renewable energy, and using environmentally friendly vehicles. And copper affirms an even more important roles, and it also means that copper price at an extremely reliable indicator of the trend in the global economy. For the commodity market, price have a potential quickly, and there are many factors that affect to the commodity price. With the goal of bringing opportunities for all investor and manufacturing enterprise in Vietnam to access copper metal products that are listed on the LME. The Mercantile Exchange of Vietnam, in association with the London Metal Exchange, organized the webinar LME Copper Metal, the key to success in trading and hedging. Kính thưa quý vị, chương trình của chúng ta hôm nay vui mừng có sự tham gia của đại diện Bộ Công Thương, Ban lãnh đạo Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam, đại diện các trường đại học, các đối tác nước ngoài và các doanh nghiệp sản xuất cùng toàn bộ quý thành viên của Sở. Và với sự tham gia đông đảo của các khách mời là những nhà đầu tư, doanh nghiệp có sự quan tâm đặc biệt dành cho giao dịch kim loại đồng. Và cũng không thể không nhắc tới các diễn giả, những người sẽ trực tiếp chia sẻ cho chúng ta những thông tin vô cùng hữu ích trong buổi hội thảo ngày hôm nay ạ. Our webinar is pleased to have the attendance of representative of Ministry of Industry and Trade, the Board of Directors of MXV, representative of some university, foreign partner, enterprise, and business member, along with the large participation of guests who have special interest in trading copper metal. And it is my great to introduce our speaker today. Về phía Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam thì tôi xin trân trọng giới thiệu ông Dương-Luc Quang, Phó Tổng Giám đốc Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam. On this side of MXV, I would like to introduce Mr. Jean-Luc Quang, Corporate Vice President Mercantile Exchange of Vietnam. And về phía đối tác thì Sở Giao dịch Kim loại London thì tôi xin trân trọng giới thiệu ông Edric, Giám đốc Kinh doanh khu vực châu Á, Sở Giao dịch Kim loại London. On this side of LME, I would like to introduce Mr. Edric, Head of Corporate Sales Asia, London Metal Exchange. Ông Jean-Luc, nhà đồng sáng lập công ty Commos Consulting, HedgeTutor. Mr. Jean-Luc, co-founder of Commos Consulting, HedgeTutor. And a very welcome to all of you. Xin được gửi lời chào trân trọng tới các diễn giả của chúng ta ngày hôm nay ạ. Ngay sau đây thì xin mời ông Dương-Luc Quang, Phó Tổng Giám đốc Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam sẽ có phần giới thiệu tổng quan về Sở và cũng như có những chia sẻ về cơ hội giao dịch kim loại đồng. Xin kính mời ông ạ. Now I would like to invite Mr. Dương-Luc Quang, Corporate Vice President of Mercantile Exchange of Vietnam, will give us an overview about us as well as share about the LME copper trading opportunities. Xin mời ông ạ. Vâng, xin kính chào tất cả quý vị. Đầu tiên thì thay mặt Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam thì tôi xin chân thành cảm ơn các quý vị đối tác, các quý thành viên và đông đảo quý vị quan tâm tham gia buổi hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Sau đây tôi xin phép bắt đầu phần trình bày của mình.
So thank you very much. On behalf of MXV, I would like to thank all the partners and members for your interest and participation in today's session. So we would like to start with the presentation. Phần trình bày của tôi sẽ có hai phần. Phần 1 là giới thiệu tổng quan về MXV, bao gồm có cơ sở pháp lý, hệ thống thành viên và tình hình hoạt động của Sở. Phần thứ hai sẽ là cơ hội giao dịch mặt hàng kim loại đồng tại Sở giao dịch LME, thì bao gồm có sản xuất kinh doanh đồng tại Việt Nam, biến động giá kim loại đồng và đặc tả hợp đồng đồng LME đang giao dịch tại MXV. So in my presentation, I will have two parts. The first is introduction about MXV with the parts, first of all, on the legal basis, and second, the system of members of MXV and our trading operations. And part two is about the opportunities for transactions of copper on the LME, and this will consist of the first part on manufacturing and trading of copper in Vietnam, and then fluctuations of the copper price, and thirdly, characterizing LME contracts. Over. Yeah. Đi phần đầu tiên thì tôi xin phép trình bày tổng lược về Sở giao dịch hàng hóa Việt Nam. And for the first part, I would like to give an overview about MXV. Về cơ sở pháp lý thì hiện tại hoạt động của MXV đã được quy định đầy đủ trong luật thương mại, hệ thống các nghị định cũng như là giấy phép thành lập mà được Bộ Công Thương cấp phép. So now the operations of MXV is fully provided for in the system of laws and legal documents, including the law on commerce and the various decrees, as well as the license on establishment of MXV as granted by the Ministry of Industry and Trade. Over. Yeah. Còn về hệ thống thành viên thì tính từ khi mà chính thức được giao dịch liên thông đến nay thì MXV đã có mạng lưới thành viên rộng khắp, bao gồm 36 thành viên trên cả nước từ Bắc vào Nam. Ngoài trụ sở chính tại Hà Nội thì MXV cũng đã có văn phòng đại diện tại Hồ Chí Minh để hỗ trợ các thành viên cũng như là đối tác ở khu vực phía Nam. So since the start of our transaction or operation on the Clear platform, we have a wide network consisting of 36 members in the whole country from the north to the south. Besides the head office in Hanoi, MXV also has a representative office in Ho Chi Minh City to support its members and partners in the south. Over. Về tình hình hoạt động thì hiện tại MXV đang giao dịch liên thông 38 sản phẩm chia cho 4 nhóm ngành gồm có nông sản, nguyên liệu công nghiệp, kim loại và năng lượng. Và đặc biệt là MXV đã chính thức giao dịch liên thông các mặt hàng kim loại tại Sở giao dịch LME chính thức là từ ngày 6 tháng 7 năm 2021. And now in terms of its operations, we have 38 products under the cleared or integrated transactions in MXV, and these products are put into 4 categories. First, agricultural produce, and second, industrial materials, third, metals, fourth, energy, and especially MXV has had official transactions of metals on LME since July the 6th, 2021. Over. Yeah. Còn về kết quả hoạt động kinh doanh thì tính đến hết tháng 11 năm nay thì khối lượng giao dịch tại MXV đã đạt trên 760.000 hợp đồng đã giao dịch, với tổng giá trị giao dịch là trên 739.000 tỷ đồng. Còn về khối lượng giao dịch bình quân hàng ngày là trên 3.200 hợp đồng được giao dịch với giá trị trung bình ngày là trên 3.000 tỷ.
And in terms of our business performance or results, by the end of November 2021, the total transaction volume at MXV stood at 760,000 lots or transaction contracts, and the total transaction value stood at 739 trillion VND. Daily average trading volume stood at 3,200 lots, and the daily average trading value stood at 3 trillion VND. Over. Yes. Còn hệ thống giao dịch hiện tại MXV thì đang sử dụng cái trading platform của CQG, phần backend là sử dụng M-System. Với hệ thống giao dịch của CQG thì đang là hệ thống mà đang được sử dụng phổ biến và rộng rãi nhất, cũng như là đang là hệ thống tối ưu nhất để dùng để giao dịch hàng hóa hiện nay ở trên thế giới. In terms of our trading system, we have exchange on the trading platform called CQG, and we also have for the front end, and for the back end we use the M system. For the trading system or trading platform CQG, this is the most common and most widely used, as well as the most optimal trading platform in the world for exchange of commodities. Over. Chuyển sang phần thứ hai là cơ hội giao dịch kim loại đồng LME tại MXV. The second part is about the opportunity for transaction of copper in MXV. Như mọi người đã biết thì đồng được sử dụng rất là rộng rãi trong các ngành công nghiệp như là chế tạo điện, cáp điện, chế tạo động cơ hay là chế tạo cơ khí. Thì chính vì vậy mà cái hoạt động sản xuất kinh doanh đồng ở Việt Nam cũng sẽ là một cái điểm rất là đáng chú ý. Theo thống kê thì với tổng trữ lượng đồng Việt Nam là 1,8 triệu tấn đồng kim loại, nhưng mà trong nước hàng năm thì mình mới khai thác được khoảng 10.000 tấn một năm, để trung bình các năm. Chính vì vậy mà cái nhu cầu nhập khẩu trung bình hàng năm đối với mặt hàng kim loại đồng ở Việt Nam là trên 360.000 tấn, trong khi đó xuất khẩu trung bình chỉ là 150.000 tấn thôi. Do vậy là cái sản lượng tiêu thụ trong nước trung bình hàng năm là trên 220.000 tấn, và chính vì vậy mà Việt Nam đã phải nhập khẩu một lượng lớn kim loại đồng để phục vụ cho cái nhu cầu sản xuất trong nước, và cũng chịu cái ảnh hưởng biến động giá trên cái thị trường đồng kim loại trên thế giới. Okay, so as we know, copper is widely used with various applications. For example, for manufacturing of electrical items, power cables, and manufacturing of engines, as well as mechanical fabrication. And therefore, the manufacturing or production and trading of copper is quite notable. And according to statistics, the total copper reserves in Vietnam is 1.8 million tons of metal copper, and the annual domestic exploitation or mining output is 10,000 tons per year, and the annual demand for import is 360,000 tons per year on average, and our export volume annually only stands at 150,000 tons per year, and therefore the domestic consumption annually is 220,000 tons per year, and we can see that therefore Vietnam still have to import a large volume of copper metal in order to cater for the domestic demand, and therefore there is a huge impact of the price fluctuation in the international market in Vietnam. Okay, over. Trong biểu đồ thì mọi người có thể nhìn thấy là cái giá biến động giá đồng ở trên cái thị trường quốc tế có ảnh hưởng trong thời gian qua.
cũng như là các cái thống kê bên dưới, thì việc này cho thấy là cái nhu cầu mà bảo hiểm giá đối với mặt hàng kim loại đồng đối với các cái doanh nghiệp sản xuất kinh doanh ở trong nước cũng rất là lớn. Đây là rất là tiềm năng. In the graph, you can see the fluctuation of the copper metal in the international market and the impacts. And you can also see the statistics under the graph, which shows that there is a huge demand for price hedging of the copper as a metal. There is huge demand from the domestic enterprises engaged in production and trading of copper, and we can see huge potential for this kind of product or service. Over. Chính vì vậy mà hiện nay MXV cũng đã cung cấp cái sản phẩm giao dịch liên thông mặt hàng kim loại đồng tại Sở Giao dịch LME. Thì mức quỹ hiện tại vào khoảng là 15.000 đô cho một hợp đồng 25 tấn. Chi tiết mọi người có thể xem cái đặc tả tại trang web của MXV cũng như là có thể trong slide. Còn về quy trình giao dịch thì cũng rất là thuận lợi và nhanh chóng. Nhà đầu tư có thể giao dịch trực tuyến ở trên phần mềm Psychogy, cũng tương tự như các cái mặt hàng đang giao dịch liên thông khác tại MXV, hoặc là có thể đặt lệnh chào giá trực tiếp với các thành viên kinh doanh. You can also see here that MXV has been providing the cleared transaction on the LME as well. And we can see this is the description of the copper as a metal in LME. The margin level is around 15,000 USD for 25 tons contract, and you can find further details in the description of the contract on MXV's website as well as on the slide. And in terms of the transaction, it can be done in a convenient and fast manner. Investors can perform transactions online via CQG platform, similar to the transaction for other commodities. They can also have the commands for sending quotation directly to other trading partners. Over. Vâng, tôi xin kết thúc cái phần trình bày ở đây. Nếu quý vị có câu hỏi nào cũng xin gửi lại, chúng tôi sẽ giải đáp ở phần hỏi đáp ở phía sau chương trình. Xin chân thành cảm ơn. So that is the end of my presentation. If you have any questions, I am happy to respond to them at the end in the Q&A session. Thank you for listening. Xin cảm ơn phần chia sẻ vừa rồi, rất chi tiết vừa rồi của diễn giả Dương-Luc Quang. Và quý vị đừng quên tương tác với chương trình và các diễn giả của chúng ta bằng cách là gửi câu hỏi trong phần chat ở phía góc phải của màn hình. Và sau khi phần chia sẻ của các diễn giả kết thúc thì câu hỏi của quý vị sẽ được giải đáp trong Q&A của chúng tôi, như đã giới thiệu ngay từ đầu chương trình. If you have any questions to our speaker, please leave messages in the chat section at the top right corner of the screen. After the speaker sharing and your question will be answered in the session. Tiếp theo, mời quý vị đến với phần chia sẻ của ông Edric, giám đốc kinh doanh khu vực châu Á, Sở Giao dịch Kim loại London. Now we will go to the next sharing of Mr. Edric, Head of Corporate Sales Asia London Metal Exchange. He will give us an overview about LME and LME copper contract. I welcome you, Mr. Edric. Thank you. Very good afternoon to all of you. I hope all of you can see my slides. Thank you, Mr. Quang, for the kind invitation. Always good to work with MXV to promote further knowledge in terms of derivatives trading. And before I start, congratulations to you in setting up new products and linking up with LME since the middle of this year. Okay, without further ado, this is what I Sorry, my translation. Yeah. Translation. Vâng, xin cảm ơn và xin kính chào tất cả các quý vị. Hy vọng quý vị có thể thấy trên slide của tôi. Xin cảm ơn ông Quang đã mời tôi tham dự, và chúng tôi luôn luôn là vui mừng được cùng hợp tác với bên MXV để chúng ta có thể là
cùng nhau là chia sẻ quảng bá những cái kiến thức tri thức có liên quan. Và tôi cũng xin chúc mừng bên Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam MXV đã có được cái sản phẩm mới được giao dịch trên cái sàn giao dịch kim loại London LME kể từ khoảng giữa năm nay. Over. Thank you. So today I will introduce very briefly on the London Metals Exchange, and I will touch on the following topic. I'll touch about the market overview. I'll give a high-level overview of LME copper and implied markets, and also just to give you a quick update on LME options on how other traders are trading. And last but not least, I'll talk about the latest news on LME collaboration with Metals Hub. Vâng, thế thì trong cái buổi ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ nhanh với quý vị liên quan tới cái Sở Giao dịch Kim loại London LME, và tôi cũng sẽ chia sẻ một số điểm liên quan tới tổng quan thị trường, rồi là những cái nội dung chính liên quan tới cái LME đồng, và tiếp theo là phần về những thị trường dự tính. Rồi tôi cũng sẽ chia sẻ về quyền chọn LME, các cái đối tác giao dịch khác họ đang giao dịch như thế nào. Sau đó thì tôi cũng sẽ chia sẻ những cái tin tức mới nhất về cái hợp tác giữa bên LME và MetalSwap. Thank you. So now, the London Metals Exchange is the global, price setter or price reference for base metals trading for the last over more than 140 years. So base metals is our core products, core contracts, and people across the world refer to the LME price when they trade base metals. In recent years, we also expanded our products to include ferrous metals, which is steel, precious metals, and also upcoming more electric vehicle battery metals. Và thế thì xin giới thiệu Sở Giao dịch London của chúng tôi là ai. Thì chúng tôi là bên xây dựng tiêu chuẩn toàn cầu và hoạt động từ năm 1877 đến nay, tức là hơn 140 năm rồi. Và kim loại cơ sở là một trong những cái sản phẩm cốt lõi của chúng tôi. Và ngoài ra thì người ta cũng có thể là giao dịch các cái kim loại khác như là sắt trên sở LME, thế rồi là các cái kim loại quý cũng như là vật liệu ắc quy cho xe chạy bằng điện. Over. The LME price represents the semi-fabricated products stage for metals. But however, participants across the entire value chain, both upstream and downstream, refer to the LME price to contract, to buy, sell the metals. So, at any stage, you can use the LME futures contract to hedge your price risk. Vâng. Thế thì ở đây là chúng ta cũng thấy là người ta sử dụng giá LME tại thị trường vật chất, và chúng ta thấy tức là tất cả các bên tham gia ở chuỗi giá trị, cho dù là thượng nguồn hay là hạ nguồn, thì cũng đều sử dụng giá của LME để làm tham chiếu cho các cái hợp đồng của họ để mua và bán các cái mặt hàng kim loại, và đồng thời thì họ cũng có ký các cái hợp đồng tương lai trên LME để có thể phòng vệ rủi ro. Over. Now a quick overview of the market. I think this is not new to all of you. You have seen how prices has been so volatile, and metals, not just metals but commodities in general, has increased very strongly since the beginning of this year. As countries and countries recover from COVID-19, there was pent-up demand. There's an increase in demand coming from all around the world. As a result, you see prices increase very strongly. You can see here that tin price almost doubled since the beginning of this year. And also we saw strong increases across all other base metals, including copper, aluminum, zinc, nickel, and lead. Và thế thì ở đây tôi cũng xin nêu cái tổng quan nhanh về thị trường. Thì chúng ta cũng thấy rằng là giá cả của các cái mặt hàng cũng có rất là nhiều các cái biến động, và không phải chỉ là kim loại đâu mà cả những cái mặt hàng khác nữa. Thì chúng ta cũng thấy rằng là từ đầu năm đến nay thì khi mà các quốc gia hồi phục
sau các cái làn sóng Covid-19 thì cái lực cầu nó đã tăng lên rất là mạnh trên thị trường thế giới, và do vậy giá cả cũng tăng rất là đáng kể. Và chúng ta thấy là đối với sản phẩm thiếc nó đã tăng gần như là gấp đôi từ đầu năm nay, và đồng thời tất cả những cái kim loại cơ sở khác đều đã có những cái mức tăng rất là mạnh, như là đồng, nhôm, kẽm, nickel, chì, vân vân. Over. The LME is a very active market. So this is to share with you what's the average daily trading volume on the LME. On a daily basis, we have more than 600,000 lots or 600,000 contracts traded each day. So this is just to show you that it is a very active and very liquid market. So if you want to trade on the LME, whenever you want to buy or sell, there will always be someone on the opposite side quoting a price to you. Vâng. Thì như vậy cái sơ đồ này là để cho thấy là thị trường LME là một cái thị trường rất là sôi động, và cái khối lượng giao dịch hàng ngày rất là lớn. Mỗi ngày thì chúng tôi có tới là 600.000 hợp đồng hay là 600.000 lô là được giao dịch mỗi ngày. Và cái thị trường này là một cái thị trường rất là sôi động và có cái tính thanh khoản cao. Khi mà chúng ta giao dịch trên LME, cho dù là chúng ta mua hay là bán, thì luôn luôn có một người ở phía kia sẵn sàng là báo giá để chúng ta giao dịch. Over. Just to give you a sense in terms of the trading activity in the day. So this one, the chart is based on London time. The LME trading is the most active when London comes in, as you can see from here at when London comes in at 7 a.m. in the morning. But during Asian time, 1 a.m. in London, which is 8 a.m. in Singapore, 7 a.m. in Vietnamese time, the electronic trading already begin, and it's already getting a bit active during Asia. Vâng. Thế thì ở đây là để chúng ta có thể là nắm qua được về những cái hoạt động giao dịch trong ngày. Cái sơ đồ này là theo cái giờ ở London. Thế thì cái hoạt động giao dịch trên thị trường LME nó hết sức là sôi động, đặc biệt là từ 7 giờ sáng trở đi. Thế nhưng mà chúng ta có thể thấy rằng là nếu mà ở London là 1 giờ sáng thì ở Singapore đã là 8 giờ sáng và ở Việt Nam là 7 giờ sáng rồi. Và những cái hoạt động giao dịch điện tử nó đã bắt đầu từ cái thời điểm đó và cũng rất là sôi động ở khu vực châu Á nữa. Over. Now let me move on to introduce LME copper contract. Bây giờ tôi xin giới thiệu về cái hợp đồng LME đồng. Mr. Quang just now mentioned on the contract specification, so I shan't repeat. But you can get the full contract specifications on our website as well, not just for LME copper, but for rest of all other metals. I've included the web link over here. So you can see that the LME copper is a 25 tons contract traded in US dollar. Vâng. Thế thì ở đây là anh Quang ấy cũng đã nêu cái đặc tả hợp đồng rồi, thì tôi cũng sẽ không cần nhắc lại nữa. Thế nhưng mà quý vị có thể thấy những cái thông tin đầy đủ về cái đặc tả hợp đồng trên trang web của chúng tôi, không phải với mỗi cái sản phẩm LME đồng mà với cả những cái kim loại khác nữa. Và tôi cũng đã đưa lên đây một cái đường link và chúng ta thấy là cái sản phẩm LME đồng đó thì là được giao dịch trên cái hợp đồng khối lượng 25 tấn giao dịch bằng đồng USD. Over. Yep, just to add, you can also see the LME metals prices on a one-day delayed basis on our website for all contracts. Vâng. Thế thì chúng ta cũng có thể thấy giá kim loại trên LME cho cái thời gian là hàng ngày trên trang web của chúng tôi với tất cả các cái loại hợp đồng hay là sản phẩm kim loại. Over. Now let me just explain a bit on the tenor of the LME base metals contracts. Bây giờ tôi xin giới thiệu một chút về cái kỳ hạn của cái hợp đồng kim loại LME. Over. The most active LME contract is the 3 months contract. So 3 months contract means 3 months from today. Vâng. Thế thì cái hợp đồng LME mà nó phổ biến nhất đó là cái hợp đồng 3 tháng. Và cái hợp đồng 3 tháng đấy nó chính là cái hợp đồng tính 3 tháng kể từ ngày hôm nay.
Over. So most physical clients would like to use the 3 months contract to trade because it's a very liquid contract. And they have the flexibility to then do carry trade or date adjustments to change the date to a specific date that they want. For example, a specific shipment date or a specific delivery date. Vâng. Thế thì như vậy là các cái khách hàng giao dịch vật chất ấy, thì họ cũng thường là muốn sử dụng cái hợp đồng 3 tháng, bởi vì đây là cái loại hợp đồng nó có tính thanh khoản tốt nhất và đồng thời là nó cũng có cái sự linh hoạt nhất. Thì họ có thể thực hiện cái gọi là carry trade, tức là hợp đồng giao dịch chênh lệch lãi suất, hoặc là họ có thể thực hiện những cái điều chỉnh, ví dụ như là họ sau này có thể điều chỉnh cái ngày tháng vào một cái ngày nhất định nào đấy mà họ mong muốn, ví dụ như là cho nó ứng với cái ngày vận chuyển hàng hoặc là giao hàng. Over. For financial users, we also have a liquid monthly contract that users can trade. So some participants like to prefer to trade the regular month-by-month contract like January, February, March. We also have such contract available on the LME. Vâng. Thế thì ở đây là những cái bên sử dụng trong lĩnh vực tài chính đấy, thì họ cũng thường là thích cái loại hợp đồng có tính thanh khoản theo từng tháng. Thì họ sử dụng cái này khá là phổ biến. Thì có những cái bên tham gia thị trường họ cũng muốn sử dụng những cái loại hợp đồng theo từng tháng như thế này, tức là tháng 2, tháng 1 rồi đến tháng 2. Thế thì trên thị trường LME là chúng tôi cũng có những cái loại hợp đồng như thế này. Over. So one common strategy that some people use is they first trade a 3 months contract, and if they want to roll a position, they will do a carry trade to move to adjust the 3 months contract to a third Wednesday contract. And then subsequently, if they want to roll month by month, they can do so by rolling, by trading the third Wednesday to third Wednesday contract as you see here. Vâng. Thế thì ở đây có cái chiến lược phổ biến nhất mà người ta hay dùng, đó là trước hết là người ta giao dịch bằng cái hợp đồng 3 tháng. Thế và sau đó thì họ cũng muốn là điều chỉnh cái vị thế hay là kỳ hạn, thì họ thực hiện cái gọi là carry trade, tức là cái giao dịch chuyển đổi. Thì họ cũng chuyển hợp đồng kỳ hạn từ 3 tháng xuống là cái hợp đồng kỳ hạn theo kiểu là ngày thứ tư, thứ ba trong tháng, hoặc là chuyển đổi sang cái loại hợp đồng theo cái kỳ hạn khác. Và như vậy thì đấy là cái hình thức mà người ta hay dùng phổ biến nhất. Over. Là theo từng tháng nữa. Sure. Now let me explain on the monthly futures contracts. Bây giờ thì tôi xin giải thích về cái hợp đồng tương lai theo tháng. Over. From this chart, you can see the trading volume for our monthly contracts have been growing steadily throughout the year. And in fact, this one is up to September, but actually we reached a record in terms of the volume trading for monthly futures contracts in October 21. Vâng. Thì ở đây cái sơ đồ này cho chúng ta thấy cái khối lượng giao dịch theo từng tháng nó đã có cái bước tăng đều đặn trong những cái năm vừa qua, và cái sơ đồ này thì nó cho thấy đến tháng 9. Thế nhưng mà trong thực tế thì chúng tôi cũng đã đạt cái khối lượng giao dịch kỷ lục đối với cái loại hợp đồng tương lai theo tháng vào tháng 10 năm 2021. Over. This is particularly active for aluminum, copper, zinc and nickel. Và cái này thì nó đặc biệt là sôi động đối với cái sản phẩm nhôm, rồi là thiếc, kẽm, rồi là đồng, aluminum, and the next one is what? Aluminum, Aluminum, You copper, mentioned zinc before. and nickel. Copper. Và niken. Vâng. Tức là nhôm, đồng, kẽm, niken. Và 4 sản phẩm. Okay, over. So you may ask, which is the most active traded month? So what we observe is month 1 and month 3 is the most active. So month 1 is the nearest month. So if based on today's date, month 1 is actually January 2022 and month 3 is March 2022. This is followed by the month 2 and month 4. Vâng. Thì
Nếu chúng ta có thể đặt cái câu hỏi là cái tháng nào là cái tháng sôi động nhất, thì câu trả lời là cái tháng sôi động nhất là tháng thứ nhất và tháng thứ ba. Tháng thứ nhất thì chính là cái tháng gần nhất so với thời điểm hiện tại đấy. Ví dụ bây giờ chúng ta tính ngày hôm nay thì cái tháng thứ nhất đó chính là tháng 1 năm 2022, còn tháng thứ ba là tháng 3 của năm 2022. Thế và cái mức sôi động thứ hai đó là tháng thứ hai và tháng thứ tư. Okay, over. Now, let me just update very briefly on LME options. Bây giờ thì tôi xin cập nhật rất là nhanh về các cái quyền chọn trên LME. Over. You can see that in the last quarter, in Q3, the volatility across most of the base metals actually declined. And this is actually in line with some of the price correction we saw in Q3. Vâng. Thế thì ở đây chúng ta cũng thấy là cái quý 3 vừa rồi thì chúng ta cũng thấy có cái sự biến động ở hầu hết các cái mặt hàng kim loại cơ sở nó cũng đã giảm bớt. Thế và cái này thì nó cũng hết sức là phù hợp với lại cái xu hướng về giá cả vào quý 3. Biến động giá cả quý 3. Over. But we saw that for tin especially, due to supply scare, and also at that time in aluminum and copper due to tight supply, the volatility for these three metals actually increased in Q3. Thế thì chúng ta cũng thấy rằng đối với cái sản phẩm thiếc thì là do cái nguồn cung khan hiếm, rồi là đối với sản phẩm đồng thì cái nguồn cung cũng hạn hẹp, cho nên là chúng ta cũng thấy là cái độ biến động của những cái mặt hàng này vào quý 3 là nó tăng lên. Over. So the LME has the most active base metals options contract globally. So we are the market leader. As you can see here from the chart here in terms of the open interest, it remains very strong and in fact grew very strongly this year in 2021 compared to 2020 due to the increased volatility and the need for hedging by participants. Vâng. Thế thì chúng ta cũng thấy rằng là cái thị trường LME là thị trường mà có những cái hợp đồng quyền chọn kim loại cơ sở gọi là sôi động nhất trên toàn cầu. Chúng tôi có thể gọi là bên đi đầu thị trường trong cái lĩnh vực này. Và chúng ta cũng thấy đó là cái mức lãi suất mở cửa đấy. Nó rất là tốt và cũng đã có những cái bước tăng trưởng rất là mạnh mẽ trong năm 2021 so với lại năm 2020. Và chúng ta cũng thấy là cái mức biến động giá cả nó cũng tăng lên và nó cũng có cái nhu cầu ngày càng tăng của các bên tham gia thị trường trong cái việc là thực hiện phòng vệ rủi ro biến động giá. Over. This is our trading volume, the total trading volume for the LME options. You can see on a daily basis, about back in September, we have almost 30,000 contracts traded each day. Thus, it gives you the sense that it is a very liquid options market. Vâng. Thế thì như vậy chúng ta cũng thấy rằng là cái thị trường LME là một cái thị trường có cái khối lượng giao dịch hợp đồng quyền chọn rất là nhiều. Chúng tôi có tới 30.000 hợp đồng được giao dịch mỗi ngày. Cái này để cho quý vị thấy rằng là đây là một cái thị trường giao dịch quyền chọn có cái mức độ thanh khoản rất là tốt. Over. Last but not least, I'd like to share with you our recent collaboration, the news collaboration with Metals Hub. Và cuối cùng nhưng mà cũng rất quan trọng là chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị về cái hợp tác gần đây giữa LME với lại bên Metals Hub. Over. Metals Hub is a digital trading platform. Metals Hub là một cái nền tảng mua sắm kim loại kỹ thuật số và thị trường cho kim loại cơ bản. Over. It's a digital marketplace for buyers and sellers to come on the internet, on the web, to buy and sell physical metals. Thế và như vậy thì đây là một cái thị trường giao dịch trên không gian số, trên trang web hoặc là trên internet ấy, để cho các cái bên mua và bên bán họ có thể lên đó để giao dịch cái sản phẩm kim loại vật chất. Over.
Such digital platform allows for increased transparency, more efficient, and also allow easily, evidence compliance with buyers' procurement requirements. Vâng. Thế thì ở đây là cái thị trường này với cái nền tảng như này thì nó cho phép chúng ta có thể là gia tăng cái mức độ linh hoạt, minh bạch cũng như là hiệu quả hiệu suất, và đồng thời là nó cũng cung cấp được những cái minh chứng về cái sự tuân thủ với các cái yêu cầu liên quan tới công tác mua sắm đấu thầu của bên mua. Over. So for buyers and sellers, when they choose to use this platform, they can actually effectively expand to a bigger or broader reach of buyers and also sellers or suppliers in the virtual marketplace. Và như vậy thì là khi mà các bên mua và bên bán đã giao dịch trên cái nền tảng như thế này rồi thì họ có thể là mở rộng cái tầm vươn, tức là có thể là giao dịch liên hệ được với nhiều những cái bên mua hơn, nhiều bên bán hơn, hoặc là nhiều bên cung cấp hơn thông qua cái thị trường ảo như thế này trên nền tảng trực tuyến này. Over. MetalShop is already a live trading platform. So we are working with them. They have already more than 1,000 registered users, and they are currently strong in they're active in trading steel related metals, for example like ferroalloy, and they plan this collaboration thus helps them to expand their products to include base metals in future. Vâng. Thế thì là cái bên Metals Hub này họ cũng là một cái nền tảng giao dịch trực tiếp, và hiện nay thì họ đang có đến trên 1.000 bên đăng ký sử dụng, tức là đã đăng ký. Và như vậy thì là thực sự là họ cũng rất là mạnh trong cái việc là giao dịch những cái sản phẩm kim loại có liên quan tới thép không dỉ đấy, và đặc biệt cả những cái sản phẩm như là hợp kim sắt, vân. Thế và như vậy thì cái sự hợp tác này với chúng tôi cũng giúp họ có thể mở rộng để là trong tương lai có thể có những cái giao dịch về cái sản phẩm kim loại cơ sở nữa. Over. So this is just a simple snapshot of how Metals Hub looks like. So Đây là cái bức ảnh chụp nhanh về cái hình thức của Metals Hub. So in the screen under marketplace, you can see all the product offerings that is available. Vâng. Thế thì trên cái màn hình chúng ta thấy là tất cả những cái sản phẩm được chào bán sẵn có ở đó. So I mean, I won't go too much into details, but more information on Metals Hub you can be found on both the LME website and also on Metals Hub website. Và như vậy thì tôi cũng sẽ không đi vào chi tiết ở đây. Thế nhưng mà tất cả những cái thông tin như thế này thì quý vị có thể tìm được trên cái trang web của LME cũng như là của Metals Hub. Over. No, thank you very much for listening to my presentation. And once again, thank you MXV for the kind invitation to work together to make this webinar available to all of you in Vietnam. Thank you. Vâng. Thế thì xin cảm ơn các quý vị đã lắng nghe bài trình bày của tôi, và một lần nữa xin cảm ơn Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam đã mời tôi tham dự cũng như là đã tổ chức được cái hội thảo này để chúng ta có thể chia sẻ với các đồng nghiệp tại Việt Nam. Xin cảm ơn. Over. Vâng, xin cảm ơn xin cảm ơn ông Edric với những chia sẻ thông tin chia sẻ vừa rồi. Tôi thấy rất là chi tiết và đầy đủ. Sau đây thì xin mời quý vị sẽ đến với phần tiếp theo. Ông Mr. Jean, nhà đồng giám lập của công ty Commos Consulting HedgeTutor sẽ chia sẻ với chúng ta về cách quản trị rủi ro cũng như phòng vệ trong giao dịch kim loại đồng. Now we invite you to the share of Mr. Jean-Luc, co-founder of Commos Consulting HedgeTutor. Yes, good afternoon. I hope you can see my screen. Thank you to the Mercantile Exchange of Vietnam and the LME to have me today and to showcase the LME copper price risk management and take you through the essentials. Over. Vâng. Thì
xin chào tất cả các quý vị và xin cảm ơn phía MXV đã mời tôi tham dự ngày hôm nay và chia sẻ với quý vị về cái công tác quản lý rủi ro giá đồng trên thị trường LME cũng như là những cái nội dung thiết yếu trong công tác quản trị rủi ro. Over. So, price risk You can see management or the hedging. the screen. Have you shared the screen? Am I not sharing the screen? Yes. Could you please share your slide? My slide? Yeah, I please think share. I'm sharing my. Can you see it now? Not yet. No. Can you see it? Yes. No. Yes. Okay. Sorry about that. So, yeah, price risk management or hedging is first and foremost about understanding the five following points, and this is what I'm going to take you through in this presentation. Vâng, thế thì cái công tác quản lý rủi ro giá cả hoặc là phòng vệ ấy, thì là cái điểm quan trọng nhất là chúng ta cần phải hiểu về 5 cái nội dung dưới đây, và tôi cũng sẽ đi vào từng cái nội dung này trong cái bài trình bày của tôi. Over. So I will start by talking about prices and pricing for both physical and derivatives, then take you through the notion of risk, how it's defined, how it should be understood, measured, and mitigated. Then I'll talk about the hedging and try to explain to you in simple terms how you should see that as a profit and loss zero-sum game. And then I will finish that off with talking about some implications about hedging. And I will show you a little video and we'll try to have a simulation together. Vâng. Thế thì trong cái bài trình bày này tôi sẽ trước hết trình bày với quý vị về cái giá cả và định giá đối với lại cả cái gọi là vật chất với lại các cái công cụ phái sinh, và cái phần tiếp theo tôi sẽ nói về khái niệm rủi ro, cách thức làm sao để chúng ta xác định rồi hiểu về rủi ro, đo lường và giảm thiểu rủi ro. Tiếp theo thì tôi sẽ nói đến công tác là phòng vệ rủi ro như thế nào, và tôi sẽ trình bày với quý vị đây là một cái gọi là trò chơi tổng bằng không hay là bên được bên mất liên quan tới cái tổng lãi và lỗ ra làm sao. Và tiếp theo tôi sẽ trình bày một số cái tác động của công tác phòng vệ rủi ro, và rồi sẽ có một số cái hoạt động là tập huấn và thực hành, tức là tôi cũng sẽ trình chiếu một cái video và sẽ có hoạt động mô phỏng cùng với quý vị. Over. So, pricing, as I think has been mentioned by Edric before, there's a double aspect to consider. On the one hand, the physical price, or the price of the physical metal, which is typically split into two main components. The base price, or reference price, which is typically given by the LME or other market of reference, and premiums, which are negotiated directly between buyers and sellers, because these capture the specific terms of a specific transaction. Over. Vâng. Thế thì trước hết tôi xin trình bày về cái định giá. Thì có hai cái khía cạnh nội dung mà chúng ta cần phải nắm bắt ở đây. Cái thứ nhất là liên quan tới cái kim loại vật chất. Thì cái công tác định giá về căn bản là được chia thành hai cái cấu phần chính. Cấu phần thứ nhất đó là giá cơ sở hoặc là giá tham chiếu. Thì cái giá này thường được đưa ra bởi LME hoặc là một cái thị trường tham chiếu khác. Cái cấu phần thứ hai đó chính là phí bảo hiểm và chiết khấu. Thì thường nó được thương lượng trực tiếp giữa bên mua và bên bán, bởi vì là những cái bên này thì họ nắm được những cái điều khoản cụ thể của giao dịch. Over. And then on the other hand, there is the LME price. And the LME prices are determined by looking at the supply and demand of futures contracts that are traded on the exchange for different maturities or delivery periods. And these contracts are tied to an assumed delivery of physical material that will effectively happen if futures contracts are not closed before expiry. However,
typically less than 5% of traded contracts on the exchange result in delivery. Vâng, thế thì mặt kia thì là chúng ta sẽ nói về cái gọi là giá cả trên LME, Sở Giao dịch Kim loại London đấy. Thì cái giá LME này nó được xác định bởi cái cung và cầu của các hợp đồng tương lai được giao dịch trên sàn giao dịch với các cái kỳ hạn hoặc là thời hạn giao hàng khác nhau. Thế và thường là những cái hợp đồng này nó gắn liền với cái hoạt động giao hàng vật chất mang tính chất giả định, và nó sẽ diễn ra nếu mà không được đóng trước khi hết hạn. Nhưng mà thông thường thì dưới 5% các cái hợp đồng đã giao dịch thì dẫn tới cái hoạt động là giao hàng vật chất trong thực tế. Over. And based on that, what is very important to remember, and that's very important for hedging as well, is that the majority of non-ferrous metal producers, consumers, traders worldwide actually reference their physical contractual prices to the prices discovered on the London Metal Exchange. Vì cái lý do như vậy, thế cho nên là một cái điểm rất là quan trọng cần phải nhớ, cũng như là cũng là một cái lý do quan trọng tại sao chúng ta cần phải phòng vệ rủi ro, đó là phần lớn các cái nhà sản xuất kim loại màu và những cái người tiêu dùng trên toàn thế giới tham chiếu giá hợp đồng đối với sản phẩm vật chất của họ với cái giá mà họ thấy được trên sàn giao dịch kim loại London LME. Over. So now I'm going to focus on the LME pricing, and in particular what we call the forward price or the term structure. Vâng, bây giờ thì tôi sẽ nói về cái gọi là định giá LME và sẽ nói về cái giá kỳ hạn hoặc là cái đường cong cấu trúc kỳ hạn. Over. So the term structure curve is determined by the series of prices for each one of the different future delivery dates or maturities. Vâng. Thế thì chúng ta thấy là cái đường cong cấu trúc kỳ hạn đấy nó được xác định bằng một loạt các cái mức giá khác nhau cho từng cái ngày giao nhận hoặc là từng cái kỳ hạn đáo hạn khác nhau. Over. And there is a theory called the fair value theory that says that future prices equal spot price plus the cost of carry, and the cost of carry are basically the sum of different costs like cost of warehousing, financing, insurance, etc., etc. Vâng. Thế thì có một cái lý thuyết nó gọi là lý thuyết giá trị hợp lý, và cái lý thuyết giá trị hợp lý này nó nói rằng là gì? Là giá trong tương lai thì nó bằng giá giao ngay cộng với lại cái chi phí vận chuyển. Cái chi phí vận chuyển này mở ngoặc thì nó bằng các cái loại chi phí như là chi phí kho bãi, chi phí tài chính, rồi là chi phí bảo hiểm, vân vân. Over. But in practice, the above formula is tempered by the actual market's expectations of the supply-demand relationship at the time of future deliveries or maturities. And this means that future prices are in fact very much the result of the price levels that buyers and sellers are willing to transact for each forward date. Vâng. Thế thì là tuy nhiên thì trên thực tế thì là cái điều đó, cái công thức đó thì nó còn là do cái kỳ vọng của thị trường về quan hệ cung cầu tại cái thời điểm mà giao nhận hàng hay là cái thời điểm đáo hạn trong tương lai nó quyết định. Đấy. Và kết quả là cái giá tương lai ấy, nó lại chính là kết quả của cái mức giá mà người mua và người bán sẵn sàng giao dịch cho mỗi cái kỳ hạn. Okay, over. So if a term structure shows a forward price which is higher than the spot, the term structure is then said to be in contango. If the forward price is lower than the spot price, a forward structure is said to be in backwardation. Vâng. Thế thì chúng ta cũng thấy rằng là cái đường cong đồ thị này nó sẽ phản ánh cái ý mà tôi vừa mới nói. Và nếu như cái giá kỳ hạn mà nó cao hơn so với lại giá giao ngay thì người ta sẽ gọi là cái cấu trúc contango, là thị trường bù hoãn mua. Thế còn nếu mà cái giá kỳ hạn nó thấp hơn so với lại giá giao ngay thì nó gọi cái cấu trúc này là theo cái gọi là cấu trúc backwardation, tức là thị trường bù hoãn bán. Over. Tình trạng bù hoãn bán. Okay, over.
So the trade of commodities now talking about to several sources of risk, operation risk, credit and counterparty risk. But the price risk is by far the biggest risk faced by commodity players. And this risk comes from the threat of an adverse change in the price of a commodity that will eventually reduce profit, margin or profit. Vâng, thế thì ở đây là tôi cũng xin nói về cái rủi ro giá cả và giao dịch vật chất ấy. Thì chúng ta thấy rằng là cái việc buôn bán hàng hóa nó có nhiều loại rủi ro đi kèm với nó. Đó là cái rủi ro hoạt động này, rủi ro tín dụng, rủi ro đối tác, rồi cả cái rủi ro giá cả nữa. Thế và trong những cái rủi ro đó thì rủi ro về giá cả là cái rủi ro lớn nhất mà những người buôn bán hàng hóa phải đối mặt, và nó là kết quả của mối đe dọa về những cái thay đổi bất lợi trong giá hàng hóa mà nó có thể làm giảm cái tỷ suất lợi nhuận hoặc là cái mức lợi nhuận thực tế. Over. So if we take an example, a price risk may happen by the fact that a producer, a trader, a consumer may be fixing the price on its purchases and on its sales according to different pricing conditions, whether it's the timing of the pricing or, for example, the formula that they're using to price the physical material. Vâng. Thế thì ở đây là chúng ta có một số những cái ví dụ. Đó là cái rủi ro về giá, nó có thể xảy ra do cái vị thế định giá ròng tự nhiên, do nhà sản xuất, thương nhân hoặc là người tiêu dùng. Họ có thể ấn định giá mua và giá bán cho mỗi cái lượt giao dịch mua bán của họ theo các cái điều kiện định giá khác nhau. Ví dụ như là nó còn tùy vào cái loại công thức họ đang sử dụng này, rồi cái thời điểm định giá khác nhau, hoặc là các cái công thức định giá khác nhau mà họ sử dụng cho cái việc định giá cái nguyên liệu vật chất. Over. Yes, and this risk can be mitigating through the use of hedging. Hedging is a form of insurance. Vâng. Thế thì ở đây đấy là cái lý do tại sao mà họ sử dụng cái các cái biện pháp để giảm thiểu rủi ro. Và một trong biện pháp đó gọi là hedging, hay gọi là phòng vệ rủi ro. Đây là một cái hình thức bảo hiểm rủi ro. Over. So in order to hedge, the first thing one needs to understand is how price risk arises. And as I said, it typically arises anytime a purchase and a resale of a commodity or its related finished product have different price conditions or time frames. Vâng. Thế thì chúng ta để có thể là phòng vệ được cái rủi ro giá cả đấy, thì chúng ta phải hiểu được là cái rủi ro giá cả nó phát sinh như thế nào. Thì như cũng đã nói lúc trước ấy, thì cứ mỗi một cái lượt mua bán hay là bán lại đối với lại một số các cái sản phẩm như là nguyên liệu hay là thành phẩm, bán thành phẩm đấy, thì chúng ta cũng thấy rằng là người ta có một số những cái điều kiện định giá khác nhau, hoặc là những cái khung thời gian khác nhau, nó dẫn tới những cái rủi ro giá cả khác nhau. Over. So because you have two different I guess price fixation methodology. One is fixed price, which means that the price is determined on the transaction date. And then you have other physical contracts where prices are determined using a price formula spanning over a period of time, and that is called floating price. Vâng. Thế thì chúng ta cũng thấy là có hai cái phương pháp ấn định giá chính hay là xác định giá chính. Cái phương pháp thứ nhất ở đây nó gọi là giá cố định. Giá cố định này thì nó được xác định vào cái ngày giao dịch. Thế còn một cái phương pháp thứ hai đó là người ta xác định cái giá của cái hợp đồng vật chất thông qua một cái công thức tính giá mà nó được áp dụng cho một cái khoảng thời gian nhất định, và cái này nó gọi là phương pháp tính giá thả nổi. Over. And as a result of these two main categories of price fixation,
there are basically three main sets of price risk that can emerge. The first one is there is no risk if you purchase and resell using the same pricing terms, and that's called back-to-back. Over. Vâng, thế thì với hai cái phương pháp định giá khác nhau như thế này á, thì chúng ta cũng thấy là nó có ba cái loại rủi ro giá khác nhau mà nó có thể là nảy sinh. Cái trường hợp thứ nhất đó là không có rủi ro, đó là khi mà người ta mua và bán lại và sử dụng các cái điều khoản định giá giống nhau hay còn gọi là giáp lưng. Over. The second risk is called margin risk. That's when purchase and resell have different variable prices quoted at different time. Vâng. Và cái rủi ro thứ hai là gọi là cái rủi ro ký quỹ hay là margin hay là biên lợi nhuận đấy. Thì chúng ta cũng thấy rằng ở đây ấy, là nó có cái hoạt động mua và bán lại với cái mức giá thay đổi khác nhau, được báo vào các cái thời điểm khác nhau. Over. And the third one is called price risk, when, for example, somebody buys at a variable price and sells at a fixed price, or vice versa. Thế và cái loại thứ ba đó là chính là cái rủi ro về giá. Thế thì khi mà một bên họ mua bằng cái giá biến đổi và sau đấy họ bán lại bằng cái giá cố định hoặc là ngược lại, thì đấy là một cái tình huống là rủi ro về giá. Over. So there are a few elements, and I appreciate I'm going very quickly on this, but those are sort of elements that will help you to measure the price or the price risk. The first one is volatility, and volatility is the main source of price risk. And what we mean by volatility is the price fluctuation of an asset as it is measured, and this volatility, is measured by the period-to-period percentage difference in price. Vâng. Thế thì ở đây tôi biết là tôi cũng đang trình bày rất là lướt thôi. Thì có một số những cái nội dung mà nó có liên quan tới cái mức biến động hay là cái mức độ phơi nhiễm rủi ro. Thì chúng ta cũng thấy rằng là biến động nó chính là cái nguyên nhân chính gây ra cái rủi ro về giá cả. Thì cái thuật ngữ này nó được sử dụng để mô tả sự biến động về giá cả của tài sản được đo lường bằng phần trăm chênh lệch giá giữa các cái thời kỳ hay là các cái giai đoạn khác nhau. Over. And the second word to remember is exposure. And this is an essential tool to measure price risk. And what exposure is essentially the sensitivity of a gain or a loss to a change in the price of the commodity. Vâng. Thế thì ở đây có một thuật ngữ thứ hai, đó là cái từ exposure, có nghĩa là mức độ phơi nhiễm rủi ro. Đây là một cái công cụ hết sức là quan trọng để chúng ta có thể đo lường cái rủi ro gắn với giá cả. Thì về cơ bản bản chất của nó ấy, đó là nó đo lường cái độ nhạy là chúng ta sẽ lãi hay là lỗ khi mà có sự thay đổi về giá cả của hàng hóa. Over. Measuring exposure is absolutely necessary because if you only limit yourself to measuring or to looking at your profit and loss profile, you're failing to measure the certainty of reaching a certain price level in a defined period of time. So the exposure brings the notion of probability or chance, but as well of time. And value at risk is one of the tools to use to measure that exposure. Vâng. Thế thì là như vậy là cái đo lường cái mức độ phơi nhiễm rủi ro hay mức độ rủi ro ấy, nó là hết sức cần thiết để chúng ta nắm được cái rủi ro giá cả đấy. Bởi vì nếu mà chúng ta chỉ xem xét mỗi cái gọi là hồ sơ lỗ lãi thôi thì coi như là chúng ta cũng không đo lường được cái mức độ chắc chắn của việc là chúng ta sẽ đạt được một cái mức giá nhất định nào đấy trong một cái khoảng thời gian
xác định. Thế và cái mức độ phơi nhiễm rủi ro đấy nó có liên quan tới cái xác suất và thời gian, tức là nó gộp cả cái xác suất và thời gian lại để cùng xem xét. Thế và tiếp theo có một cái thuật ngữ nữa, đó là giá trị rủi ro, value at risk, thì nó là một cái công cụ để đo lường cái mức độ phơi nhiễm rủi ro. Over. So let's take a quick look at profit and loss profile. So the profit and loss profile is a simple tool to visualize the sensitivity of potential price movement in the value of a determined asset. And basically the payoff is nothing more than the difference between the spot or the current price compared to the final price or the potential spot price at maturity. Vâng. Thì bây giờ chúng ta hãy xem xét nhanh cái phần gọi là hồ sơ đặc tả lãi lỗ. Thì cái hồ sơ lãi lỗ này nó là một cái công cụ đơn giản để chúng ta có thể trực quan hóa cái độ nhạy của biến động giá cả tiềm năng đối với lại giá trị của một cái tài sản nhất định. Thế và cái khoản hoàn vốn của chúng ta nó sẽ là cái sự chênh lệch giữa giá hiện tại giao ngay và giá cuối cùng, hay là giá giao ngay tiềm năng vào thời điểm đáo hạn. Over. So as you can see on these graphs, you have essentially two payoff profile. The first one is of a long position. Long position means that you're buying. So a long position typically makes money in a rising market, but loses money in a falling market. Vâng. Thế thì ở đây á, là chúng ta sẽ nhìn thấy hai cái khoản hoàn vốn, hai cái hồ sơ về hoàn vốn ở đây. Cái hồ sơ thứ nhất bên tay trái đó chính là cái hoàn vốn khi chúng ta ở vị thế mua, không phải là hoàn vốn lâu đâu. Hoàn vốn khi chúng ta ở vị thế mua. Thế và ở vị thế mua cái hoàn vốn ấy thì chúng ta sẽ có lời, có lãi đấy khi mà thị trường tăng giá. Thế nhưng mà chúng ta sẽ bị lỗ vốn khi mà thị trường giảm giá. Over. And the payoff as a short position of a position when short meaning that you have sold is exactly the opposite. It makes money in a falling market but loses money in a rising market. Over. Vâng. Thế còn cái bên tay phải là cái sơ đồ cho thấy cái gọi là hoàn vốn ở vị thế bán. Đấy, tức là ngược lại so với lại cái vị thế mua kia thì mọi thứ nó cũng lại ngược lại thôi. Tức là gì? Là chúng ta sẽ có lãi khi mà thị trường giảm giá, còn chúng ta sẽ lỗ vốn khi mà thị trường tăng giá. Over. So while you could say that a long and a short payoff profile are exactly the opposite of each other, there is one thing very important to remember, is that while the maximum gain in a long position is unlimited and the maximum loss of a long position is limited, when the maximum gain in a short position is limited, whereas the maximum loss of a short position is unlimited, and that's very important to remember. Vâng, thế thì như vậy chúng ta có thể nói với nhau đó là cái mức hoàn vốn ở vị thế mua và vị thế bán thì nó hoàn toàn ngược lại với nhau. Và một cái điểm hết sức là cần phải lưu ý đó là ở vị thế mua thì cái mức thu lãi tối đa là không giới hạn. Thế và mức lỗ tối đa thì nó có giới hạn. Đấy. Thế còn với cái vị thế bán thì mức thu lãi tối đa là nó lại có giới hạn, còn mức lỗ tối đa là không có giới hạn. Over. So let's talk quickly about hedging. So hedging is, you have to bear in mind that when you're hedging, you're trying to achieve a zero-sum game, and this is how it happens. So in its simplest form, hedging is about offsetting a future and uncertain physical payoff profile with a future but certain financial one. Vâng. Yes. Thế thì ở đây chúng ta sẽ nói về cái công tác gọi là hedging, tức là phòng ngừa rủi ro. Phòng ngừa rủi ro đây ấy, nó chính là một cái trò chơi có tổng bằng không, ý muốn nói là bên được bên mất. Thế thì ở cái dạng đơn giản nhất của bảo hiểm rủi ro ấy, đó là chúng ta bù đắp một cái khoản thanh toán hàng vật chất mà không chắc chắn trong tương lai bằng
một cái khoản thanh toán tài chính trong tương lai nó chắc chắn hơn. Over. And the easiest way to achieve this is by creating a futures position that will produce the closest possible but opposite payoff profile to that of the physical. Thế và cái cách dễ nhất để chúng ta đạt được cái mục tiêu đó, đó là chúng ta sử dụng một cái vị thế tương lai để chúng ta tạo ra cái khoản hoàn trả đối lập mà gần nhất có thể với cái khoản lãi lỗ trong thực tế. Over. So if we take these three graphs, if a market participant has a physical long position, its natural hedge using futures will be by selling futures. And as you will see, the cross of payoffs of the physical and the long position will basically give you a flat, or what we call a neutral position, which is the one represented by the red line. That is the zero-sum game I was talking about. Vâng. Thế thì ba cái sơ đồ này thì nó cho chúng ta thấy đó là gì? Là cái bên tham gia mà họ là ở vị thế mua hàng vật chất. Thế thì cái họ thường cái cách tốt nhất là làm đó là phải phòng vệ rủi ro cho tương lai bằng việc là họ có cái hợp đồng tương lai cho selling future là bên bán. Thế và như vậy thì họ cũng sẽ có cái khoản hoàn vốn đối với lại cái vị thế mua hàng vật chất ấy, là nó ở cái mức là flat, tức là đi theo chiều ngang. Đó chính là cái đường màu đỏ đây. Và đây chính là cái từ mà tôi dùng là cái trò chơi có tổng bằng không đấy. Tức là bù đắp qua lại là nó bằng không. Over. So there are different types of hedges, but you have basically two main ones. The first one is what we call a price fixing hedge, which seeks to eliminate the impact of price changes, i.e. the risk, in the underlying commodity that may occur in the future. The other one is what we call a price offset hedge, and this is used by hedgers to offset the price risk consequence of making a fixed price purchase or sale of a physical material. Vâng, thế thì có nhiều các cái loại hình về phòng ngừa rủi ro khác nhau. Và về mặt khái niệm thì chúng ta thấy có hai cái chiến lược về phòng ngừa rủi ro hoạt động cơ bản chính từ cái việc sử dụng một cái hợp đồng tương lai. Thứ nhất đó là phòng ngừa rủi ro cố định giá. Thì ở đây tức là chúng ta tìm cách loại bỏ tác động của cái sự thay đổi về giá, hay nói cách khác là rủi ro về giá đối với cái hàng hóa cơ bản mà có thể là xảy ra trong tương lai. Thế còn cái hình thức thứ hai đó là chúng ta có cái phòng ngừa rủi ro bù đắp giá. Thì cái việc này là được sử dụng bởi các cái bên mà thực hiện phòng ngừa rủi ro ấy, để họ bù đắp hậu quả rủi ro về giá khi thực hiện một cái giao dịch mua hoặc là bán vật chất với cái mức giá cố định. Over. So, but the hedging has some implications, Tuy nhiên and cái of phòng course, ngừa nó có một số cái gọi là hàm ý ảnh hưởng. Over. and the main implication is basis risk. And the basis risk is just the result of the fact that we're not in a perfect world. And inevitably, the day-to-day changes in the value of a physical position will ever so slightly differ from the changes in the value of the hedge. Vâng, thế thì như vậy là chúng ta thấy nó có cái việc phòng ngừa rủi ro, nó có những cái hàm ý nghĩa nhất định. Cái thứ nhất là liên quan tới cái basis risk, là rủi ro cơ sở. Thế thì cái lý do ở đây là chúng ta sống trong một thế giới nó không hoàn hảo, và những cái thay đổi hàng ngày về giá trị của vị thế vật chất nó sẽ khác so với lại những cái thay đổi về giá trị của cái hợp đồng phòng ngừa rủi ro. Over. So another way of putting it is to say that the basis risk is the price risk that remains
after the hedge is in place. And this will result basically in potential over or underperformance of the hedge. And the implications of that are basically three main ones: the inefficiency of the hedge. Inefficiency of a hedge has both an economic impact and an accounting impact on the companies. Vâng. Thế thì như vậy nói một cách khác ấy, thì chúng ta có thể nói rằng là cái rủi ro cơ bản hay cơ sở ấy, nó chính là cái rủi ro về giá mà còn tồn đọng lại sau khi chúng ta đã có cái phòng ngừa phòng vệ rủi ro. Thế và như thế thì chúng ta cũng thấy là nó có thể có cái tình trạng đó là cái biện pháp phòng ngừa phòng vệ rủi ro đấy, nó có thể là kém hiệu quả hoặc là ở mức gọi là quá đà. Và trong cái trường hợp mà cái biện pháp phòng ngừa rủi ro ấy, nó không hiệu quả thì nó có thể dẫn tới cái tác động cả về mặt kinh tế và tác động về mặt hạch toán. Over. So hedgers will typically try to limit the effects of basis risk, and this is 4 points or 4 ways of limiting that. Number one, you need to understand the basis risk. Number two, you need to measure and constantly measure the correlations between price changes for physical and derivatives. The third one is to approach hedging as a dynamic activity. And the fourth one, and probably the most important one, is to work as much as possible to index the price of your physical contracts on the LME. So you use a price which is similar for the physical contract and the derivative hedges. Vâng. Thế thì ở đây là chúng ta phải xem là chúng ta sẽ phải làm gì để hạn chế cái ảnh hưởng của cái rủi ro cơ sở hay là basis risk đấy. Thì các cái bên mà phòng ngừa rủi ro đó là họ phải có 4 cái cách thức để có thể hạn chế cái rủi ro cơ sở này. Cái cách thứ nhất đó là phải hiểu biết về cái rủi ro đó. Và cái thứ hai là phải liên tục đo lường cái mối tương quan giữa những thay đổi về giá cả của các cái sản phẩm vật chất cũng như là các sản phẩm phái sinh. Và cái thứ ba là phải tiếp cận cái phòng ngừa rủi ro, phòng vệ rủi ro đấy, coi nó như là một cái hoạt động nó mang tính là diễn biến động chứ không phải là tĩnh. Và cái tiếp theo đó là giống như các cái thị trường hàng hóa trưởng thành thì chúng ta phải nỗ lực để làm sao là chúng ta sử dụng cùng một cái chỉ số nhằm là định giá các cái giao dịch vật chất cũng như là những cái sản phẩm phòng vệ rủi ro về mặt tài chính, tức là những cái sản phẩm phái sinh. Có nghĩa là chúng ta sử dụng cùng cái mức giá cả cho cái hợp đồng vật chất và cái sản phẩm phòng ngừa rủi ro phái sinh. Over. Okay, so hedging has also implications, and the main implication is that you're creating new cash flows. So the trading futures imply a new series of cash flows, and those will modify the financial performance of the company. So do bear that in mind, and I will not go any further on that slide. Vâng. Thế thì ở đây là chúng ta thấy là cái hoạt động phòng ngừa rủi ro nó cũng có một số những cái hàm ý tác động. Một cái hàm ý thứ nhất đó là nó sẽ tạo ra một cái dòng tiền mới, và những cái giao dịch hợp đồng tương lai nó sẽ tạo ra các cái dòng tiền mới, và những cái dòng tiền mới này nó sẽ điều chỉnh cái hoạt động tài chính của công ty. Thì chúng ta phải lưu tâm cái vấn đề này, và tôi sẽ không đi vào những cái nội dung quá là chi tiết ở trên slide này. Và over. Right. So I would like to show you a short video that basically gives you a representation of that hedge. Vâng. So can you Thế see thì the bây video giờ now? tôi sẽ trình chiếu một cái đoạn video để làm chúng ta có thể nắm được cái phòng ngừa phòng vệ rủi ro nó như thế nào.
Thì bây giờ xin mời video bật lên ạ. HedgeTutor, tức là cái bản hướng dẫn về HedgeTutor tutorial videos. Hedging with futures. Sorry, let me. This is the physical trader. And this is the derivatives broker. Today, the 7th of January, the physical trader buys 10 tons of commodity at today's spot price of $100 per ton. The material will be delivered and the payments done by the end of the month. Commodity markets are volatile, and prices will certainly change between today and the delivery date. The uncertainty over future price developments is the trader's exposure. If market prices rise, the trader will be pleased. If market prices decline, the trader will potentially face a loss. To mitigate her exposure, the trader decides to sell futures. She calls her broker that gives her a price of $101 per ton for the January maturity. HedgeTutor tutorial videos. Hedging with futures. This is the physical trader. And this is the derivatives broker. Today, the 7th of January, the physical trader buys 10 tons of commodity at today's spot price of $100 per ton. The material will be delivered and the payments done by the end of the month. Commodity markets are volatile, and prices will certainly change between today and the delivery date. The uncertainty over future price developments is the trader's exposure. If market prices rise, the trader will be pleased. If market prices decline, the trader will potentially face a loss. To mitigate her exposure, the trader decides to sell futures. She calls her broker that gives her a price of $101 per ton for the January maturity. The market is in contango. The trader sells 10 tons of futures for the 31st of January at $101 per ton. The futures position creates an equal but opposite financial exposure that neutralizes the effects of price moves. Let's now fast forward between the 7th and 31st of January. Prices declined, and by the end of the month, the price quoted in the exchange is $90 per ton. It is now the 31st of January, and the trader receives the physical cargo from the supplier. The market value of the cargo is now $90 per ton, $10 lower than the price agreed for this deal. But the trader has to pay its supplier $100 per ton, because the price was fixed on the 7th of January. The physical trader receives a profit of $11 per ton from the settlement of her future position that was closed by the end of the month. Let's now look at both trades simultaneously to understand their combined effect. On the 7th of January, the trader bought commodity to be delivered by the end of the month for $100 per ton. At the same time, she sold the same quantity of futures for the same maturity. On the 31st of January, the trader received the material and paid $100 per ton for it. As the material is now worth $90 per ton, the trader loses $10 per ton. At the same time, the futures position generated a profit of $11 per ton, as the market settled at $90 per ton.
In summary, the losses on the physical transaction are offset by the profits in the financial transaction. There is actually a small gain as the market was in contango. Effectively, the trader managed to hedge her price risk using derivatives. The futures position creates an equal but opposite exposure profile that offsets the physical risk. So this is HedgeTutor, which is an online training platform. We've developed that in partnership with the LME. So I would like to show you and try to put some idea of how you can train yourself. So basically, when you get into HedgeTutor, the first thing you're seeing, and we're using prices for that simulation of last year. How basically a hedger would approach that. So we are going to make the assumption that Sorry, any translation needed? Any translation needed? Yes, let if me you translate. can, that's great. So please remember, stop at last year, okay? And then là hedger next time, okay? Vâng, thế thì bây giờ chúng ta còn 2 đến khoảng 3 phút nữa thì tôi cũng xin có một cái mô phỏng nhanh cho các quý vị. Và ở đây ấy, thì chúng ta đang ở trong một cái nền tảng giáo dục trực tuyến và quý vị có thể thấy tên của nó gọi là HedgeTutor, tức là hướng dẫn về phòng ngừa rủi ro. Đây là một cái nền tảng đào tạo trực tuyến mà chúng tôi cùng xây dựng cùng với bên LME. Tôi cũng muốn cho các quý vị thấy một số cái ý tưởng về cách thức chúng ta có thể tự tập huấn cho mình, tự học như thế nào để chúng ta có thể là phòng vệ cho cái rủi ro trong tương lai. Đây là một số những cái hình thức để mô phỏng về mặt giá cả. Chúng tôi cũng đã cho cái mô phỏng những cái giá cả từ năm ngoái. Over. So as I said, we are going to assume that we are a producer, and what you're seeing on this first screen is basically the information you would have at your disposal. So, the physical market prices, the premiums and discounts, the financial market prices, and the forward curve. Vâng. Thế thì ở đây ấy, là chúng ta cứ giả sử mình là một cái bên sản xuất, nhà sản xuất, và trên màn hình chúng ta thấy có rất là nhiều những cái thông tin mà chúng ta có thể sử dụng, ví dụ như là những cái thông tin về giá cả trên cái thị trường vật chất, rồi là những cái mức phí khi chúng ta mua cái bảo hiểm phòng ngừa rủi ro, rồi là những cái khác như là những cái thông tin về hợp đồng kỳ hạn, những cái thông tin tài chính khác, vân vân. Over. So the first thing we need to do as a producer is obviously to take care of our physical position, and we have what we call a natural long position, and that's what I'm going to enter. Over. Vâng, thế thì nếu mà chúng ta là một bên sản xuất ấy, thì chúng ta phải quan tâm tới cái vị thế vật chất của chúng ta. Thì một lẽ rất là tự nhiên là chúng ta ở cái vị thế là vị thế mua. Thì như vậy tôi sẽ điền vào đây là long position, tức là ở vị thế mua, tức là mua cái phòng ngừa rủi ro đấy. Yeah, and this we're going to assume is going to be delivered on the 3rd of June. It's a 1,000 tons, and because obviously we know our cost of production, I'm just going to assume that the cost of production is $6,000. Okay. Vâng. And therefore, I'm going to create that long. So to create that long, I'm going to assume that I'm buying it. Vâng. Thế thì bây giờ giả sử là như này, cái ngày giao hàng là ngày mùng 3 tháng 6, khối lượng là 1.000 tấn. Thì chúng ta cũng biết cái chi phí sản xuất là bao nhiêu rồi. Ở đây tôi cứ giả định là 6.000 USD đi. Thế và chúng ta sẽ tạo ra cái vị thế mua của mình ở đây. Đấy, là mình sẽ mua cái sản phẩm phòng vệ rủi ro. Over.
Okay, so as a result, what you can see here is that I have created this long position, and you can in fact retrieve that in your stock. As you can see, the stock now is 1,000 tons long. Vâng. Thế thì ở đây là chúng ta có thể tạo ra cái vị thế mua, và sau đó thì chúng ta cũng có thể là truy xuất lại trong cái phần stock, tức là hàng trong kho của chúng ta. Thế và trong cái phần stock là hàng trong kho thì chúng ta thấy là vị thế mua cho 1.000 tấn. Over. And as we've mentioned before, you can see your profile, which is basically, that's the profile of your long position. So if the price goes up, you will make money. If it goes down, you sell. You lose money, sorry. Vâng. Thế thì ở đây chúng ta có thể thấy cái hồ sơ của mình là mình ở cái vị thế là mua. Thế và như đã nói lúc trước là nếu giá nó tăng lên thì chúng ta là lãi, còn nếu mà giá nó giảm đi thì coi như là chúng ta bị lỗ. Over. And in parallel to that, I'm having a sell contract for 1,000 tons as well. But this sell contract is a commitment for me to deliver until the 3rd of June. But the price is going to be a floating price. So we are now addressing a price risk hedge. And the calculation period will be the spot on the delivery date. So as I am, go ahead for the translation. Vâng. Thế thì ở đây ấy là song song với nó ấy, thì mình cũng có một cái, gọi là, hợp đồng, bán, cho bán 1.000 tấn. Và mình có cái cam kết là phải giao hàng vào ngày mùng 3 tháng 6. Thế và giá ở đây là giá thả nổi. Và như vậy thì mình cũng sẽ phải có một cái đó là có cái sản phẩm phòng ngừa rủi ro giá cả. Thế và cái phương pháp tính toán ở đây ấy, là nó sẽ dựa trên giá giao ngay vào ngày giao hàng. Over. And because the calculation period of the price of the sale is on the delivery date, i.e. the 3rd of June, I do not know yet the price for that sale. So I will just sell that and confirm, and we're going to see the implication of that. Vâng. Thế thì là bởi vì cái giai đoạn mà chúng ta sẽ là tính toán cái mức giá cho cái hợp đồng bán đấy ấy, thì nó sẽ là vào ngày mùng 3 tháng 6 mà. Thì lúc đấy là chúng ta cũng chưa biết là cái giá vào cái hôm đấy là nó sẽ là như thế nào. Đấy. Thế thì không biết là giá bán vào cái ngày đấy nó sẽ ra làm sao. Thế nhưng mà thôi bây giờ mình cứ xác định là mình bán, mình khẳng định xác nhận là mình bán. Và bây giờ mình cứ ấn vào đấy và xem là cái hàm ý, cái ảnh hưởng của nó sau là sẽ như thế nào. Over. And as you will see from here, although I have a purchase and a sale, but because the purchase is only the price of the purchase is known, the profile or my payoff profile remains the same. So I'm still at risk in spite of the sale. I'm still at risk that if the price goes down, I will lose money. Thế thì như này, là ở đây là chúng ta có cả hai cái hợp đồng, tức là mua này và bán. Thì với cái phần mà mua ấy thì chúng ta biết giá rồi. Thế cho nên là cái hồ sơ về cái hoàn vốn của chúng ta ấy, nó vẫn gặp rủi ro, là rủi ro gắn với cái hợp đồng bán kia. Nếu mà cái giá nó bị giảm xuống ở cái hợp đồng bán ấy, thì coi như là tôi bị lỗ vốn. Over. Bị lỗ. So to protect that, and I need to protect the price of my purchase, as I showed you in the slides before, I need to counteract on that. And what I'm going to do, therefore, is to sell a futures. So this is what I'm going to do. So it's copper. The settlement can be physical. It's outright. And I'm going to sell a futures to the 31st of May. Vâng. And hang on, thì because it's
I need to sell 1,000 tons. So one lot of LME is 25 tons. So I need to sell 40 lots. Over. Vâng. Thế thì như này là tôi phải bảo vệ cái giá của cái phần mua kia của tôi trong cái hợp đồng mua đấy. Thế cho nên tôi sẽ phải bán cái hợp đồng tương lai. Và cái chỗ này đó sẽ là gì? Là với cái sản phẩm đồng này thì cái việc thanh toán nó sẽ là thanh toán trên thị trường vật chất và nó sẽ là một cái giao dịch thông thường. Thế và tôi sẽ phải bán cái hợp đồng tương lai vào ngày 31 tháng 5 và tôi sẽ phải bán 1.000 tấn. Mỗi tấn là 1.000 tấn và mỗi lô là 25 tấn. Như vậy tổng thể là tôi sẽ phải bán 40 lô. Over. And on the market, as you know, there's always a bid and an ask price. And because I'm selling, and you're going to see that here is going to change, because I'm selling, I will have to sell into the bid price. And the other thing as well is notice here that because I'm selling, the profile is going to change. Vâng. Thế thì ở trên thị trường thì chúng ta sẽ có là giá chào bán và giá chào mua đấy. Thế và tôi sẽ thấy ở đây là nó sẽ có những cái thay đổi. Thế thì vì tôi là đang bán cho nên tôi sẽ phải có cái phần là bên bid price là giá chào bán ở đây. Thế và như vậy quý vị cũng sẽ thấy ở đây là vì tôi đang bán, thế cho nên là cái hồ sơ tổng thể là nó sẽ có những cái thay đổi. So I've sold that futures position, and now we can look at the overall exposure of our market. So I have the same exposure for the physical, that hasn't changed, but now I have created a reversed position from the futures. So as you can see, the net of the two is that red line, which shows that I'm neutral. Vâng. Thế thì ở đây á, là vì tôi cũng là đã bán cái vị thế tương lai này và như vậy ở đây tôi cũng sẽ phải xem cái mức độ phơi nhiễm rủi ro ở trên thị trường là như thế nào. Cái mức độ phơi nhiễm rủi ro trên cái thị trường vật chất ấy, nó vẫn là như thế. Thế nhưng mà đồng thời tôi cũng đã tạo ra một cái vị thế đảo ngược từ cái hợp đồng tương lai. Và như chúng ta thấy ở trên cái sơ đồ này á, thì cái mức, gọi là, bù trừ dòng giữa hai cái đấy, nó chính được thể hiện bằng cái đường màu đỏ. Và cái này nó cho thấy là vị thế của tôi nó là ở vị thế neutral, tức là vị thế trung lập, trung hòa. So I think as you can see, if Mr. Jean, I think for more detail, we would like to give an audience the website, the link of your website, and our audience. Sure. Yes, our audience can go to the website and for more detail. Yes, absolutely. Can I just finish? I have basically, it takes me 2 minutes to finish the case. Can I finish that? Yes. Okay. So now we are going to move forward, and we're going to move to the 29th of May. Why the 29th of May? Because on the LME, you can trade cash, i.e. the 31st of May, you need to trade that on the 29th of May. So let's move to the 29th of May. Vâng. Thế thì trong cái thời gian tới tức là vào ngày 29 tháng 5 ấy, trên thị trường LME ấy, vì chúng ta sẽ phải giao dịch bằng tiền mặt vào ngày 31 tháng 5. Thế cho nên chúng ta sẽ lại phải có cái giao dịch trên thị trường LME vào ngày 29 tháng 5. And now that the physical sell is going to be priced, I need to buy back my hedge. So 40 lots. The price, as you can see, has come off compared to when it was. I sold at 6,220, and now the price is 5,861. So I'm buying back my hedge. Vâng. Thế thì ở đây ấy, là như vậy là với cái phần bán trên thị trường vật chất ấy, nó sẽ được định giá. Thế và tôi sẽ phải mua lại cái phòng vệ rủi ro của tôi cho 40 kg đấy. Thế và như vậy thì là tôi mua là giá là
tôi bán là 6.220 và tôi mua lại ở cái mức giá là 5.860. Over. And now let's go to the 3rd of June, which is when everything settles. The physical, because I was delivering to my sell on the 3rd of June, but also my futures buy and sell and buy. Everything is settling now on the 3rd of June. And let's see the result of all this. Vâng. Thế thì ở đây là bây giờ chúng ta hãy đi vào ngày mùng 3 tháng 6 ở nơi khi mà tất cả mọi thứ nó được quyết toán thì là cả với cái hợp đồng vật chất là chúng ta cũng thấy là hàng là được giao vào ngày mùng 3 tháng 6. Thế và đồng thời thì tôi cũng có cái hoạt động bán và mua cái hợp đồng tương lai và sẽ được quyết toán vào ngày mùng 3 tháng 6. Bây giờ chúng ta hãy thử xem cái kết quả của nó là như thế nào. So now, as you can see in the payoff, there is no exposure anymore because everything is settled. Thế thì chúng ta thấy là trong cái phần hồ sơ về cái khoản hoàn vốn ấy thì không còn cái gì là bị phơi nhiễm rủi ro nữa, bởi vì tất cả mọi thứ là đã được quyết toán rồi. Over. On the physical trade, as you can see, I bought physical, or I was long of the physical at 6,000, but I sold at 5,906, so I made a loss on the physical. Thế thì như vậy là bây giờ đang nói về cái giao dịch vật chất nhé, thì quý vị cũng thấy là tôi mua ở vị thế mua với cái mức giá là 6.000, sau đấy tôi bán ở cái mức giá là 5.906 gì đó. Thế và như vậy coi như là tôi đã bị lỗ. And on the financial trading, I bought at 5,861, but I sold at 6,020. So I made a profit here. And we can see the net result of all this in the statement. Vâng. And as you can see, despite the fact that the price of the price on physical contract lost, I still managed to keep my margin intact. Vâng. Thế thì ở đây là bây giờ nhé, còn về cái phần giao dịch tài chính ấy, thì lại như thế này. Tôi mua ở cái mức giá là 5.861 gì đó, mà tôi bán ở mức là 6.020. Như vậy là tôi vẫn lãi. Và nếu mà mình bù trừ cả hai cái phần vừa rồi tôi nói đấy, trên cái bản báo cáo ấy, thì là mặc dù là trên cái hợp đồng vật chất thì tôi bị lỗ như thế. Thế nhưng mà tôi vẫn giữ được cái mức kỹ quỹ của tôi là nguyên vẹn, cái mức biên lợi nhuận của tôi là nguyên vẹn, không có vấn đề gì. Over. And that's it. Thank you very much for your attention. Xin kết thúc. Good luck with your hedging. Và xin cảm ơn các quý vị đã lắng nghe. Chúc quý vị may mắn trong cái gọi là sử dụng sản phẩm phòng vệ rủi ro. Xin cảm ơn phần chia sẻ của ông Mr. Jean vừa rồi. Và như đã giới thiệu thì ông Jean là nhà đồng sáng lập của công ty Commos Consulting HedgeTutor, một trong những công ty rất là nổi tiếng về lĩnh vực tư vấn và đào tạo trên phạm vi toàn cầu. Và nếu quý vị khán giả tham dự và đối với tất cả các quý vị khán giả tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay thì sẽ được cung cấp account và password để truy cập miễn phí trên nền tảng của Commos Consulting với một thời lượng nhất định để khám phá tất cả những cái khóa học do chính HedgeTutor tổ chức và sẽ được sử dụng những cái mô phỏng mà do chính website này xây dựng nên. Và nếu mà muốn nhận được những cái thông tin đăng nhập thì quý vị có thể gửi thông tin bao gồm địa chỉ email và tên đơn vị quý vị đang công tác tới Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo qua địa chỉ email là educationcenter@mxv.com.vn để nhận cái thông tin đăng nhập. All participation of this webinar will be given an 1-hour free access to HedgeTutor so that you can explore the learning platform into more detail, or just provide your email address, and the company that you represent is directly the Commos Consulting. That is correct. Yes, and after your 1-hour free has been used up, you will be able to subscribe the HedgeTutor by choosing between the different packages. Okay, thank you, Mr. Jean.
Thank you very much indeed. Thank you. Yes, and kính thưa quý vị, chương trình hội thảo do Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam kết hợp với Sở Giao dịch Quốc tế thì tôi nhận được rất là nhiều sự quan tâm và tương tác của tất cả quý vị khách mời. Và buổi hội thảo hôm nay thì cũng không phải là ngoại lệ. Và hiện tại thì ban tổ chức đã nhận được rất là nhiều các cái câu hỏi dành cho diễn giả của chúng ta trên các cái nền tảng như là Microsoft Teams, Livestream, Facebook và YouTube. Bây giờ tôi sẽ ưu tiên lựa chọn một câu hỏi được gửi từ khách mời tham dự trực tiếp trên nền tảng của hội thảo chúng ta trước ạ. Và câu hỏi này thì đã được gửi từ rất sớm rồi. Tôi xin phép được đọc câu hỏi như sau ạ. Tôi có thể giao dịch tại sở LME bằng cách nào và các cái nền tảng giao dịch tại LME là gì? The question is how to access the LME and what are the trading venues on the LME. And for this question, I would like to invite Mr. Edric, Head of Corporate Sales. Could you please, are you willing to answer this question? Sure. Yeah, sure. yeah. Thank you for your question. I think the access to LME is very simple. All you have to do is to set up an account with an LME member or broker. And in Vietnam, it's unique. You have to go through a licensed financial institution like MXV. So I will ask you to speak to MXV to see how you can gain access onto LME. And I mentioned in my presentation earlier, there are 3 trading venues. One is the LME Ring, which is the open outcry in London, one of the last 3 in the world. The other, number 2 is you can trade electronically via LME Select, which is our electronic trading platform. And last but not least, you can also place an order with your broker via the telephone. So I will advise you to speak with your broker, with MXV to find out more. Thank you. Vâng. Xin cảm ơn về cái câu hỏi vừa rồi. Thì cái việc gọi là tiếp cận để giao dịch trên LME ấy, nó rất là đơn giản thôi. Chúng ta chỉ việc là thiết lập một cái tài khoản với coi như là của thành viên, hay là chúng ta có thể thông qua một cái bên môi giới hoặc là trung gian. Ở Việt Nam thì nó cũng hơi đặc thù một chút, là mình phải thông qua một cái định chế tài chính đã được cấp phép, như là ở đây là mình có MXV là Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam. Thì tôi có thể là gợi ý là chúng ta sẽ thông qua bên Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam để mình có thể tiếp cận cái giao dịch trên LME. Và như trong bài trình bày của tôi thì tôi cũng nói là nó có 3 cái gọi là sàn để có thể làm giao dịch trên LME. Cái thứ nhất đó là thông qua cái The Ring, tức là cái sàn giao dịch hô giá công khai ở London. Và thứ hai nữa là chúng ta cũng có thể giao dịch con đường điện tử trên cái sàn giao dịch điện tử của chúng tôi có tên là LME. Thế và thứ ba nữa là chúng ta có thể là thông qua các cái bên trung gian, và chúng ta có thể giao dịch qua điện thoại, trên cái điện thoại đấy. Thì như vậy là các quý vị có thể thông qua bên Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam để hỗ trợ trong cái việc này. Over. Xin cảm ơn câu trả lời của ông Edric ạ. Tôi xin phép được gửi một câu hỏi tiếp theo đến khán giả, một vị khán giả trong livestream Facebook ạ. Các câu hỏi đó là các cái yếu tố nào thì ảnh hưởng đến giá của kim loại đồng? Another question collected from livestream Facebook. The question is, what other factor that affect to the price of copper metal? And for this question, I would like to invite Mr. Jean. Could you please share your answer? Yeah, because sure. Thank you for the. So this is a quick question. Thank you for your question. There are essentially two main families of factors that typically affect the price of copper. One is known as fundamentals, and the other one is known as macroeconomics factors. Over. Vâng, xin cảm ơn cái câu hỏi vừa rồi. Thì về cơ bản là có 2 cái nhóm nhân tố chính mà thường ảnh hưởng tới giá của đồng. Cái nhóm thứ nhất đó là những cái nhân tố căn bản, và cái nhóm thứ hai đó là những cái nhân tố kinh tế vĩ mô. Over. So starting
with fundamentals, those are the parameters or the factors that relate directly to the prevailing physical copper market, namely supply, demand, stocks levels, logistics, etc. Over. Vâng. Thế thì những cái nhân tố căn bản ấy, nó chính là những cái nhân tố hay là những cái tham số mà nó có mối liên hệ trực tiếp với cái, thị trường, đồng, vật chất, hiện hành. Đó là những cái nhân tố như là, nguồn, cung, lực cầu, rồi là cái, lượng hàng cũng như là, cái vấn đề logistics, vân vân. Over. And typically, as you would have guessed, if supply availability is high and demand is low, this will tend to push prices down, whereas prices will go up if the supply is tight and the demand is high. Vâng. Thế thì về cơ bản ấy, nếu mà là cái nguồn, cung, nó ở mức, cao và cái lực cầu nó ở mức, thấp thì thường là nó sẽ làm giảm giá. Thế và còn nếu mà cái, cung mà nó, gọi là, khan hiếm hơn và cái, cầu nó ở mức cao thì là giá nó sẽ cao. Over. But these factors will not only affect the underlying or the base price, i.e. the LME price, but also potentially the shape of the forward curve of the LME price, as well as, of course, the premiums and discounts that are added to or deducted from the LME price in physical contracts. Thế thì những cái nhân tố này nó không chỉ ảnh hưởng tới cái mức, giá cơ sở, tức là giá LME đâu, mà nó còn là ảnh hưởng tới cái, hình dạng của cái, đường cong cấu trúc kỳ hạn, cũng như là những cái mức, phí, rồi là cái mức chiết khấu mà được, bổ sung vào hoặc là chiết khấu trừ đi từ cái giá, LME trong các cái, hợp đồng vật chất. Over. So that was for the fundamentals, and the macroeconomics also play an important role because copper is traditionally considered as a bellwether of industrial economic performance. Over. Vâng. Thế thì đấy là cái nội dung liên quan tới những cái nhân tố căn bản. Thế còn bây giờ tôi xin nói về những cái nhân tố liên quan tới kinh tế vĩ mô. Các cái yếu tố nhân tố kinh tế vĩ mô nó cũng đóng vai trò hết sức là quan trọng, bởi vì đồng ấy, theo truyền thống từ trước đến nay nó vẫn được coi là cái mặt hàng, kiểu như là, dẫn lối chỉ đường, giống như là con cừu dẫn đoàn ấy, về để biểu thị cái, hiệu quả hoạt động, kinh tế của ngành công nghiệp. Over. As a consequence, as we have seen during the pandemic, for example, copper prices tend to go down if the global economic performance is anticipated to come under negative pressure, and conversely up if markets take a positive outlook on future economic performance. Over. Vâng. Thế và, vì lẽ đó, như là chúng ta cũng đã thấy trong cái thời kỳ, đại dịch ấy, thì giá đồng thường nó sẽ đi xuống nếu như cái hiệu quả hoạt động kinh tế trên toàn cầu dự kiến là nó sẽ có cái, áp lực là bị, ảnh hưởng tiêu cực. Đấy, và giá đồng nó sẽ tăng lên nếu như thị trường có cái triển vọng, gọi là, khả quan, khi mà người ta đánh giá cái hiệu quả hoạt động kinh tế trong tương lai mà họ thấy là khả quan thì giá nó sẽ tăng lên. Over. And just to finish on this note, because copper, like most other commodities, tends to be traded on international markets in US dollars, generally the direction of the US dollar and copper prices are negatively correlated. Therefore, US interest rate policy also tends to have an effect on the copper price and actually base metals in general. Vâng, thế và tôi cũng, xin, kết thúc bằng cái điểm này, tức là bởi vì là cái, mặt hàng, kim loại đồng ấy, cũng giống như hầu hết các cái mặt hàng khác, thường là nó được giao dịch trên thị trường quốc tế bằng đồng, đô la Mỹ, cho nên thông thường là cái, xu hướng, của cái đồng đô la và của cái, giá cả kim loại đồng ấy, nó có cái mối tương quan nghịch. Đấy, và do vậy
thì là cái chính sách lãi suất của Hoa Kỳ thường là nó sẽ có tác động đối với giá của kim loại đồng cũng như là những cái kim loại cơ sở nói chung. Over. That's it. Thank you for the question. I hope it answers some of the interrogations. Vâng. Thế thì xin cảm ơn cái phần câu hỏi. Tôi hy vọng phần trả lời của tôi là cũng giải đáp được những cái băn khoăn thắc mắc của quý vị ở cái phần này. Ok, over. Theo như chia sẻ của diễn giả vừa rồi thì giá cả sẽ bị tác động bởi các yếu tố cung và cầu trên thị trường. Vậy thì diễn giả có thể chia sẻ chung và kim loại đồng nói riêng thì chúng ta có thể theo dõi những cái phân tích về cung và cầu ở những cái nguồn tin cậy nào được không ạ? Tôi nghĩ rằng chắc chắn là quý vị khán giả đây cũng đang có những cái câu hỏi tương tự như vậy. Mr. Jean, the price will be affected by the supply and demand in the market, right? So how can we get the information about copper supply and demand? Or can you suggest some reliable resources that we can follow the analysis of supply and demand? Would you like me to take that question? Yes? Yes. Yes. Well, look, it's just like for any other market, right? I mean, traders obviously keep a very close eye on global economic news, but clearly in the space of base metals and copper, there are a number of market observers that provide market statistics, data, analytics about supply demand, and I can name. And I hope I'm not forgetting any major ones, but I can name a number of institutions like CRU, the Metal Bulletin, Fast Markets, Standard & Poor's, Argus, Platts, are all sort of, good sources of information. Of course, normally you would have to pay a subscription to these news providers. Vâng. Over, sorry. Yeah. Vâng. Thế thì ở đây là cũng giống như với bất cứ cái thị trường nào khác thì các cái thương nhân hay là các bên tham gia giao dịch họ cũng là thường theo dõi rất là sát sao các cái tin tức về kinh tế trên toàn cầu, và có một số các cái bên quan sát thị trường họ cung cấp những cái số liệu thống kê về thị trường này, rồi là những cái dữ liệu và những cái phân tích về thị trường, rồi phân tích về cung cầu đối với thị trường hàng kim loại cơ bản và đồng. Thì tôi cũng xin liệt kê một số cái tên tuổi lớn và tôi hy vọng là tôi không quên cái tên tuổi lớn nào, bao gồm có bên là CRU, rồi Meta Bulletin, dịch ra là bản tin kim loại, rồi là Fast Markets, Standard & Poor's, Argus và Platts. Đấy, nhưng mà đây là những cái nguồn thông tin rất là tốt. Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải trả cái khoản phí thuê bao để có thể nhận được cái tin tức từ những cái nguồn này. Over. Can I just add one point? You can also find some useful market data or information on the LME website for free. So things like we have a daily stock levels that's published across all metals. So that gives you a sense, a rough sense as to, how much materials is out there in the LME registered warehouse. Of course, we only track those that is stored within the LME registered warehouse. In addition to that, I think if you are interested to see how other traders positioning, we also do have a report called the Commitment of Traders Report that allows you to have a glimpse as to whether people are positioning net long or net short in the futures market. Yeah. Vâng. Thế thì ở đây là tôi cũng xin bổ sung một số cái điểm là như thế này. Đó là quý vị cũng có thể là lấy được một số những cái thông tin kiểu như vậy miễn phí trên cái trang web của LME. Ví dụ trên trang web của LME thì chúng tôi có những cái thông tin chẳng hạn như là mức trữ lượng hàng đối với lại những cái loại kim loại cơ bản rồi là đồng vân vân đấy. Tức là chúng ta xem cái mức trữ lượng hàng mà được đăng ký trên cái nhà kho của LME, nhà kho số của LME như thế nào. Thế và như vậy thì các cái bên giao dịch họ cũng có những cái vị thế của họ, và chúng tôi thì có cái gọi là báo cáo về cam kết của các cái bên giao dịch.
Thế và ví dụ ở đây chúng ta có thể nắm được cái thông tin về các cái bên giao dịch, họ ở vị thế mua dòng hay vị thế bán dòng là bao nhiêu như thế nào trên cái thị trường tương lai. Over. Yes, and obviously you will also find some of this information being relayed by what we call data vendors or news agencies such as Bloomberg, Refinitiv. Refinitiv is the new name, I guess, of Thomson Reuters, and many others. And I know, and I don't know if Edric wanted to say a word about that. That of course. These companies also relay live prices of the LME. Yes. Vâng. Thế thì ở đây là tôi cũng xin bổ sung là chúng ta cũng có thể là tìm những cái thông tin từ những cái nhà cung cấp dữ liệu hay là những cái cơ quan thông tấn, ví dụ như là Bloomberg này, Refinitiv nó là một cái tên tuổi mới đấy. Thế rồi là Thomson gì đó, rồi là Reuters và như vậy thì những cái cơ quan cung cấp thông tin như thế này, thông tấn này, họ cũng là trích lại những cái giá cả ở trên LME đấy, những cái giá gọi là giao dịch trực tiếp đấy, live đấy. Vâng, xin được cảm ơn câu trả lời của hai diễn giả vừa rồi, và tôi sẽ xin thêm một câu hỏi nữa từ nền tảng chính của hội thảo ạ, và đó là những điểm khác nhau mà khi giao dịch kim loại đồng trên sở giao dịch LME so với các cái sở khác trên thế giới thì như thế nào, và cái ưu điểm khi mà chúng ta giao dịch trên LME thì là gì. Thì đối với cái câu hỏi này thì tôi xin được phép mời diễn giả Dương-Luc Quang ạ. Xin phép diễn giả có thể trả lời giúp chúng tôi cái câu hỏi này được không ạ? Vâng, thì tôi xin phép trả lời câu hỏi của bạn. Thực ra thì giao dịch kim loại đồng hay là các kim loại khác ở trên sở dịch LME thì cũng tương tự giống như là các cái mặt hàng ở các sở dịch hàng hóa khác thôi. Tuy nhiên thì ngoài các cái hợp đồng kỳ hạn tháng cũng giống như các sở giao dịch khác thì LME có thêm cái hợp đồng kỳ hạn ngày, đấy là cái hợp đồng 3 month mà lúc nãy các diễn giả đã giới thiệu đấy. Thì đối với cái hợp đồng 3 month này thì nhà đầu tư có thể fix, có thể chọn được cái ngày kỳ hạn mà đúng như là cái mặt hàng vật chất mà mình đang giao dịch ở trên thị trường ấy. Thì cái đấy là cái lợi thế. Vâng. Here, in fact, for the transaction of the copper metal in particular and other metals in general on the LME, it's quite similar to the other commodities as well as the other exchanges, but there are some certain differences. So, for example, besides the similar future or forward contracts as it can be found in other exchanges, LME also have what is called daily forward contracts. So, for example, the 3 months forward, as mentioned in the presentations. So, this is the kind of contract with the delivery period of 3 months after the date of the transaction. And with this, the investor can transact online on the CQG software to buy the contract. So, it can coincide with the forward date or the date for the physical commodity. And this is an advantage. Over. Và ngoài ra thì tôi xin trả lời một số các câu hỏi các bạn ở trên nền tảng webinar hôm nay. Một số các câu hỏi về ký quỹ hàng hóa, một số bạn hỏi về ký quỹ cũng như thanh khoản. Về ký quỹ hàng hóa thì các bạn có thể vào trang web của MXV cũng như là đặc tả. Một số bạn hỏi về các cái điều kiện trong đặc tả ấy, thì mọi người có thể vào trang web MXV để có chi tiết các cái thông tin về các mặt hàng. Ngoài ra thì có một câu hỏi liên quan đến thanh khoản. Thì đối với mặt hàng kim loại của ME thì hai cái mặt hàng thanh khoản nhất là mặt hàng kim loại là nhôm và kim loại đồng. Tôi xin kết thúc câu hỏi đấy. Xin cảm ơn diễn giả Dương-Luc Quang ạ.
Kính thưa quý vị, thì hiện tại thì chúng tôi vẫn còn nhận được một số những cái câu hỏi từ phía các khách mời và khán giả của chúng tôi trên nền tảng livestream Facebook. Tuy nhiên với thời lượng có hạn của chương trình thì ban tổ chức cũng chưa thể trả lời trực tiếp được tất cả các câu hỏi của quý vị. Và nếu quý vị quan tâm thì quý vị có thể truy cập vào website của Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam www.mxv.com.vn hoặc liên hệ tới Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo của Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam qua số điện thoại 024 3396 3939 nhánh 402 hoặc qua địa chỉ email educationcenter@mxv.vn để được giải đáp tất cả các cái thắc mắc. Và ngoài ra thì chúng tôi cũng thường xuyên tổ chức các khóa học dành cho quý thành viên có nhu cầu tìm hiểu và nâng cao nghiệp vụ, thì quý vị có thể đăng ký tham dự trên website của chúng tôi. There are still many questions sent to the speaker, but with the limited time, we would like to accept the question and opinion in the next. And if you are interested, you can visit the website of MXV, www.mxv.com.vn for further information. Kính thưa quý vị, buổi hội thảo của chúng ta hôm nay đã đi đến phần cuối rồi, và thay mặt ban tổ chức thì tôi xin một lần nữa được cảm ơn sự tham gia của tất cả quý vị ngày hôm nay, và cảm ơn các diễn giả đã dành thời gian quý báu của mình để đem đến những chia sẻ đầy tâm huyết và hữu ích cho các khách mời của chúng tôi. Và hy vọng thông qua buổi hội thảo ngày hôm nay thì quý vị sẽ đã bổ sung cho mình thêm được nhiều những thông tin bổ ích về đầu tư cũng như phòng vệ khi tham gia giao dịch kim loại đồng. Và chúc toàn thể quý vị sức khỏe và thành công ạ. Xin cảm ơn. Our webinar today has come to an end. On behalf of the Mercantile Exchange of Vietnam, I would like to say thanks for all your participation. Once again, thank you to all the speakers for taking the time to join with us, and we are so appreciate your sharing on the webinar. Thank you, Mr. Edric. Thank you, Mr. Jean, Mr. Quang. Thank you, everyone, and see you. Cảm ơn ạ. Cảm ơn. Thank Thank you. you very much. Bye Hope to see you in bye. Vietnam soon. Thank you. Very much. Bye. All the best. Bye bye. Thanks, John. Thank you, Mr. Quang. See you. Yes, see you. Bye. All the best now. Bye bye. Thanks, Yeah. John. Thanks. Em xong